Lee Jeon da trắng, đẹp trai đã vậy còn hai mái, cùng đó là chiếc mũi còn thẳng hơn cả màn hình phẳng của tôi. Anh ta là một hồ ly chín đuôi mang trong người sức mạnh to lớn. Anh xuyên không về năm 1938 chỉ để tìm một viên đá xanh huyền ảo. Anh đang bị trói ở một nơi khỉ ho có gáy nào đó và chỉ trong chốc lát anh bị 30-40 thằng lính Nhật bao vây. Tiếng chuông điện thoại 15 Pro Max 1TB trên người anh vang lên khiến cả bọn lính đề cao cảnh giác. Bọn họ vô cùng tò mò thứ nhỏ như bao diêm kia mà có thể phát ra tiếng nhạc. Hai bên rối loạn ngôn ngữ, một bên nói tiếng Hàn, một bên nói tiếng Nhật. Quân Nhật cho rằng Jeon đẹp trai thì này thì cần nên bị tiêu diệt nên bọn họ không nói tiếng Nhật nữa mà liền nổ súng bắn anh khiến anh văng ra xa và bất tỉnh nhân sự. Anh bỗng mở mắt đứng dậy lom rom bước tới, ăn đủ hết 7.749 viên đạn khắp người anh giờ toàn là lỗ đạn do bị quân Nhật bắn. Trong lúc tên kia bắn hết đạn thì anh đã bật tốc hành xuất hiện trước mặt thủ lĩnh quân Nhật, giành cây súng của hắn ta nói bâng quơ vài lời mà không biết tên kia có hiểu không. Mà cái đó không quan trọng khi anh liền tặng hắn một viên kẹo đồng cho hắn đăng xuất khỏi server. Những tên khác thấy vậy đồng loạt nổ súng, những viên đạn bay tới anh mà slow motion cứ như phim Ấn Độ. Anh né hết sau đó hai tay hai súng một mình càng quét hết cả một táng quân Nhật bổn. Jeon bỗng nhiên nhìn thấy phía xa xa một bóng dáng quen thuộc. Anh cướp lấy khẩu K98 của tên lính cuối cùng, lấy vai hắn làm điểm tựa rồi nổ súng bắn về văn dặm xa xăm một cách chuẩn xác dập tắt ngọn lửa chuẩn bị châm thuốc của người ngồi bên kia. Thanh niên đẹp trai búi tóc đó chính là Lee Jang, em trai của Lee Jeon, đang châm thuốc đột nhiên bị dập mất lửa, anh mất quyền kiểm soát lập tức lấy từ đâu đó khẩu đại bác bắn thẳng về phía của Lee Jeon khiến anh bị nổ văng ra xa. Lee Jang xông lên, hai anh em bắt đầu nhập vai cao bồi miền viễn Tây bắn súng qua lại, đạn bay tung tóe, ai tình tình cũng đều rất hơn thua với nhau. Cặp anh em oan gia cùng cha khác mẹ này chiến đấu với nhau không nể tình máu mủ tình thân. Còn nguyên nhân tại sao Jeon phải quay về thời kỳ phát xít Nhật này và tại sao Lee Jang đã chết giờ lại xuất hiện ở đây tất cả phải bắt đầu kể từ năm 2020. Cái năm ấy anh hồ ly đẹp trai này đem lòng yêu một cô gái loài người, vì vậy anh từng chết một lần, sau đó chuyển thế trùng sinh. Lee Jang cậu em trai đẹp trai 19110 không thua kém gì của anh vì cứu anh mà đã ra đi mãi mãi. Vì chuyện này Jeon đến tìm bà ta Lúi Pa, bà ta nói Lee Jang giết quá nhiều người, tội vô cùng nặng không thể đầu thai. Để có được cơ hội khiến em trai trùng sinh chuyển kiếp, Lee Jeon ký hợp đồng với bà. Anh bằng lòng cho bà ta Lúi Pa sai khiến đi thanh trừng tất cả yêu ma quỷ quái gây hại cho thế gian, một lòng đi làm chuyện bao đồng. Cho đến ngày vợ của Jeon qua đời, anh vẫn không thể thoát khỏi thân phận là một con hồ ly chín đuôi. Sau khi ký tên giấy trắng mực đen xong thì rất nhanh Jeon đã nhận được nhiệm vụ đầu tiên. Một người thần bí mang mặt nạ màu đỏ trắng đến sông Sanju đánh cắp viên ngọc trấn thủ trên nóc nhà. Viên ngọc đó là do Diêm La Vương tạo ra, là viên bảo thạch để bảo vệ ranh giới giữa dương gian và âm phủ. Sau khi bảo thạch bị đánh cắp, những ác quỷ bắt đầu ập đến. Bà ta Lúi Pa yêu cầu Jeon đi tìm viên bảo thạch về và tặng cho anh một chiếc đồng hồ Rolex. Thời gian trong chiếc đồng hồ này dần trôi thì anh sẽ trở thành người vừa câm vừa điếc, vì vậy ngày mai trước khi trời sáng anh bắt buộc phải tìm thấy bảo thạch và quay trở lại đây. Lee Jeon thông qua cánh cửa địa ngục đi thẳng tới đích, mà lúc này ở sông Sanju những ác quỷ đã ập đến. Bà ta Lúi Pa một mình chống mafia. Jeon mở mắt ra phát hiện mình đã đến năm 1938, đồng hồ đếm ngược còn 16 tiếng đi hơn. Vừa đến thời đại này liền nhìn thấy người đàn ông đeo mặt nạ trắng đỏ cách đó không xa đang nhìn chằm chằm vào anh. Lee Jeon liền nhanh cái chân đuổi theo hắn ta. Hai người treo tường bay qua nóc nhà, Lăng Ba Vi bộ kẻ dám chạy thì người dám đuổi. Sau một hồi đi đường quyền kịch liệt thì một cô gái có vẻ ngoài y hệt như cô hồ ly trẻ tuổi Yuri. Cô ta ném bom về phía quan chỉ huy người Nhật đằng sau. Yuri là thế lực kiên trì ủng hộ Triều Tiên độc lập di dân. Nhận ra Yuri nhưng không kịp nói gì với nhau, anh bỗng nhìn thấy viên bảo thạch mình cần tìm bị rơi dưới đất. Anh lập tức tới nhặt nhưng bị một người đàn ông khác nhặt mất. Jeon đuổi theo người đàn ông lấy mất bảo thạch thì phát hiện anh ta không phải con người. Tên này đến một căn nhà gỗ tìm đại ca chợ lớn, không ngờ đại ca của anh ta là Lee Jang. Trong thời đại này Lee Jang trở thành trùm băng bụi đời chợ lớn. Cuộc sống của anh, súng và thuốc lá lúc nào cũng ở trên người. Tính cách của anh vẫn nóng cái đầu y như ngày nào. Vừa mới gặp nhau anh đã đòi lấy mạng của Jeon. Jeon nhìn thấy cậu em trai đã lâu không gặp anh vô cùng cảm động, ôm chặt lấy Lee Jang nhưng dừng chuyện tình thương mến thương đối với Lee Jang không có tác dụng gì cả. Hai anh em vẫn phải ra tay đánh nhau các kiểu con đà điểu, cuối cùng Lee Jang bị trói lại. Jeon lấy lại viên bảo thạch và biết được sơ bộ những gì em mình đã trải qua trong những năm gần đây. Đám đàn em của Lee Jang đều là sói hóa thành hình người. Leon vì tình nghĩa anh em xương máu, cột trèo mà ngồi uống chén rượu nồng với Lee Jang. Anh không ngờ rằng trong rượu đã bị bỏ thuốc, rất nhanh anh đã ngất đi. Sau khi anh tỉnh lại bèn xảy ra cảnh giao đấu với quân Nhật bổn. Hai em lại đánh nhau, Lee Jeon để mặc cho Lee Jang chém một dìu chí mạng về phía mình. Anh còn dịu dàng dặn dò em trai phải sống thật tốt. Vào lúc Jeon quay người rời đi, người đàn ông đeo mặt nạ đỏ trắng bỗng xuất hiện sau lưng Lee Jang và đâm anh một nhát chí mạng. Người đàn ông đeo mặt nạ liền chạy mất, còn tính mạng Lee Jang gặp nguy hiểm. Anh bảo Jeon đưa mình đến Miên Chôn Gác. Hai người đi đến nơi đó, vừa bước vào hai người va phải người đàn ông lớn tuổi có nốt ruồi ở mũi, nhưng không lâu sau khi gặp lại người này, Jeon phát hiện ông ta đã trẻ măng. Do đó Leon biết được bí mật của Miên Chôn Gác. Ở nơi này có một chàng thanh niên với vẻ ngoài tuấn tú, da trắng mặt xinh. Anh ta có thể khiến người ta trẻ lại. Lee Jeon tận mắt chứng kiến một ông lão hiến tế con gái mình cho chàng trai này để đổi cho mình được trở lại thời còn trai trẻ trâu. Người này chính là người sống thọ nhất trong truyền thuyết phương Đông, ông thọ Đông Phương Sóc. Jeon mượn tuổi thọ của Đông Phương Sóc để cứu Lee Jang nhưng muốn trao đổi với ma quỷ phải trả giá đắt.
Jeon không phải người làm việc theo đúng quy tắc, anh rút kiếm đe dọa Đông Phương Sóc, nào ngờ kiếm của anh không thể làm đối phương bị thương. Đông Phương Sóc nói số mệnh của anh ta chính là không chết, không bị thương. Lee Jeon chỉ đành làm theo đúng quy tắc. Đông Phương Sóc lấy ra một cái hộp để Lee Jeon bốc một quả cầu. Trên đó viết cái gì Jeon phải lấy cái đó ra trao đổi. Jeon bốc được quả cầu viết là thanh kiếm UTURI. Đây là thứ vũ khí duy nhất trên thế gian có thể khiến Đông Phương Sóc bị thương. Anh ta chia sẻ đã sớm chán cõi trần gian này, vậy nên anh muốn dùng thanh kiếm đó để kết liễu chính mình. Lee Jeon lập tức đi tìm kiếm, ngoài ra cũng khá trùng hợp trong thời đại này chủ nhân của thanh kiếm Uturi chính là anh. Jeon đến gặp bản thân mình lúc này còn là Sơn Thần. Anh vừa mất đi mối tình đầu, suốt ngày suy trong nỗi đau thất tình và sáng tác nhạc rap để ra một album thật suy, sống thành bộ dạng của một tên đầu đường xó chợ. Sau khi đợi chính mình ngủ say, Jeon lén đi đến trộm kiếm, vào lúc rút kiếm ra, Sơn Thần Jeon đang nằm trên giường cũng tức giấc. Sơn Thần Jeon thấy một người Lee Jeon y hệt mình đang đứng trước mặt anh, cứ tưởng phía trước mình là một tấm gương, vậy nên Jeon thời 4.0 nhanh trí làm ra động tác và biểu cảm y như Sơn Thần và dễ dàng lừa được anh ta. Nhưng đến cuối cùng Jeon vẫn bị chính bản thân mình ở thời đại này phát hiện ra. Sơn Thần Jeon đứng giữa đường chờ anh và bật mốt cáo 9 đuôi. Hai người lao vào Innova, cho dù là chiêu thức hay phản ứng khi bị dính đòn đều Lee Yeong y hệt nhau. Vào thời khắc mấu chốt, Lee Jeon rút điện thoại iPhone 15 Pro Max 1TB ra, mở hình của vợ đưa cho Sơn Thần xem và nói cho anh biết mối tình đầu của anh đã đầu thai. Sơn Thần cầm lấy điện thoại như người mất hồn. Lee Jeon nhanh chóng nhân cơ hội này đánh ngất Sơn Thần. Cùng lúc đó linh hồn của Lee Giang rời khỏi xác. Anh đi dạo lòng vòng trong Mijon Gác, anh nhìn thấy Đông Phương Sóc hút linh khí của cô bé vừa được hiến tế. Cô bé lập tức biến thành bà già, mà lúc này làn da đen nhăn nheo của Đông Phương Sóc cũng dần biến mất. Lúc này Lee Giang mới nhận ra là Đông Phương Sóc không hề có khả năng trường sinh, hắn sống dựa vào việc hút đi tuổi thọ của người khác. Lee Giang tự lẩm bẩm một mình khiến Đông Phương Sóc nghe thấy, nhưng hắn chỉ nghe thấy tiếng của anh chứ không thấy. Lee Giang nhờ vậy mà tạm thời thoát được một kiếp. Thời gian trôi qua từng giây từng phút, Jeon vẫn chưa quay về. Lúc này Đông Phương Sóc phát hiện Lee Giang đã biến mất. Anh đi tìm khắp nơi chỉ còn lại phòng của một cô kỹ nữ. Đông Phương Sóc đoán chắc Lee Giang đang ở trong đó, nhưng cô gái này lấy chủ Minjon Gác ra để đe dọa nên Đông Phương Sóc chỉ đành dừng việc kiểm tra. Lee Giang thực sự đang ở trong căn phòng này. Ngoài ra trước khi đi, Jeon có dặn họ rằng nếu như quá nửa đêm anh chưa về thì họ hãy đổi phòng cho Lee Giang. Nhờ vậy mới cứu được Lee Giang một mạng. Các cô gái vừa mới thở phào một hơi nhẹ nhõm, nào ngờ Đông Phương Sóc dù đông kích tây. Anh ta không nghe lời của các cô gái, đi được nửa đường bỗng nhiên quay lại bắt quả tang Lee Giang đang ở đây. Đông Phương Sóc đe dọa các cô gái trốn phía sau bức bình phong, chỉ để lại một người túc trực bên cạnh Lee Giang để lừa Lee Jeon. Thời gian đếm ngược còn lại 1 tiếng nữa, cuối cùng Jeon cũng quay về sau. Khi xác nhận Lee Giang vẫn an toàn, Jeon đến tìm Đông Phương Sóc. Hồn phách của Lee Giang lo lắng đến mức không ngừng đi tới đi lui. Anh muốn nhắc nhở Jeon đó là một cái bẫy nhưng không thể nào nhắc nhở được. Lúc này Lee Giang gặp được cô bé đã bị biến thành bà lão. Cô bé có bà nội làm phù thủy nên cô có thể nhìn thấy hồn ma, vì vậy cô thấy được Lee Giang. Lee Jeon cầm kiếm đến trước mặt Đông Phương Sóc nhưng anh không chấn bé đủ tới nổi mà bị mắc bẫy. Trong lúc bốc thăm, Jeon đã phát hiện ra Đông Phương Sóc này có vấn đề. Lúc đó Jeon sờ thấy mỗi quả cầu trong đó đều viết thanh kiếm của Uturi. Anh liền đoán Đông Phương Sóc muốn có thanh kiếm này, mục đích của anh ta không phải để tự kết liễu chính mình mà vì muốn phá hủy thanh kiếm, bởi vì đây là thứ vũ khí duy nhất có thể hủy diệt anh ta. Mục đích chính của Đông Phương Sóc là muốn có được sự trường tồn vĩnh hằng. Đông Phương Sóc bị vạch trần bộ mặt thật, bèn ra tay đánh nhau với Jeon. Trong lúc đánh nhau, cô bé chạy đến nói với Jeon mình là Lee Giang đang mượn cơ thể của cô bé này. Để Lee Jeon tin, Lee Giang ôn lại những lời Jeon từng nói với mình. Sau đó Lee Giang nói Đông Phương Sóc chính là rùa ra một trong thập trường tượng. Do đó Jeon tìm ra cách để đối phó với Đông Phương Sóc. Hai anh em niệm thần chú với Đông Phương Sóc, cuối cùng cũng ép hắn hiện nguyên hình. Jeon thấy được ánh sáng sinh mệnh liền dùng thanh kiếm của Uturi niệm hơi thở của nước giết chết hắn ta. Vô số nguyên thần bay lơ lửng trong không gian, một trong số những nguyên thần đó bay vào trong cơ thể Lee Giang. Anh lập tức tỉnh lại, một nguyên thần khác quay về cơ thể của cô bé liền quay trở lại dáng vẻ của một đứa trẻ. Thời gian dần trôi, đồng hồ đếm ngược kết thúc, Jeon không thể kịp thời quay về. Lee Jeon biết có người cố ý nhốt anh trong thời đại này. Sau khi Đông Phương Sóc chết, một người phụ nữ xinh xẻo cảm thấy vô cùng đáng tiếc vì anh ta là cây hái ra tiền của cô. Nhưng cô không hề buồn, cô ta đã theo đuổi Jeon hàng trăm năm vì vẻ đẹp trai hai mái lãng tử của anh ta. Sau khi trang điểm xong, cô cầm theo một thanh kiếm rất lớn định đến hội ngộ với anh chàng Jeon đã lâu không gặp. Lee Jeon không thể quay về mắc kẹt ở năm 1938, anh tìm đến bà ta Núi Pa của thời đại này, nói rằng mình đến từ tương lai, xin bà ta Núi Pa cách quay về. Bà ta không chịu nói, còn nhờ Jeon giúp mình một chuyện. Sáng nay có một chuyến tàu rời khỏi làng Đo Đo, trên tàu có 6 thần truyền kỳ, lấy 6 thần đó về là được. Hai người lên đoàn tàu thì Lee Jeon định bắt từng người lại để cho hỏi, nhưng Lee Giang lại bảo anh đừng nóng vội, mọi thứ cậu em đã có sắp xếp. Đoàn tàu sắp đi vào đường hầm. Trên đoàn tàu lúc này có 3 phe người đang chờ đợi thời cơ. Một phe là đám đầu đường xó chợ mà Lee Giang sắp xếp. Một phe là bác sĩ thú Igu với đồng bọn của anh. Bác sĩ Gu cùng Jeon đến thời đại này vô tình gia nhập một đội nhóm. Còn phe còn lại ở khoang VIP của đoàn tàu là con yêu quái đang theo đuổi Lee Jeon hàng trăm năm mà không được anh đáp lại tình cảm, Hongju. Đoàn tàu đi vào đường hầm, mọi thứ chìm trong bóng tối. 3 phe cùng lúc hành động thổ. Bọn đầu đường xó chợ cướp sạch của cải của hành khách, trộm được không ít đồ. Đến con chó của bà lão ngồi đối diện Jeon cũng không tha. Nhưng riêng sáo thần là không cướp được không. Hongju cơ hội đó lấy được sáo thần từ trong cặp sách của một người đàn ông.
Đoàn tàu ra khỏi đường hầm khoang tàu le lói ánh sáng thì không ít người phát hiện ra mình bị mất đồ. Người đàn ông cầm cặp sách phát hiện đồ trong cặp biến mất rồi, anh ta trở nên hoảng loạn vội đứng dậy đi tìm anh ta tìm tới Hongju. Lúc này ta đang thích thú nhìn ngắm sáo thần trong tay thì người đàn ông lịch lãm liền cho nhành hoa kia một cú đấm sấm sét. Sau đó nói rằng sáo thần thuộc về đế quốc Nhật Bản nhưng Hongju đẹp chứ cũng méo yếu không chịu lép vế. Hai bên sau một hồi giao đấu thì Hongju hiện người đàn ông này không phải con người. Trong lúc đánh nhau anh ta bị cô đánh bay ra khỏi đoàn tàu. Thuộc hạ của Lee Giang trộm được một đống đồ nhưng lại không có sáo thần. Jeon đang chán chường là ai cướp mất sáo thần rồi. Một giọng nói yểu điệu thục nữ bên cạnh đáp lại anh. Jeon sang bên cạnh không thì Hongju đang e thẹn đợi anh. Vừa thấy Jeon đã tặng hoa rồi lên trước đu bám lấy anh, còn giới thiệu với Lee Giang mình là chị dâu tương lai của anh. Lee Jeon vui vẻ cầm sáo thần nhưng từ chối lời cầu hôn của Hongju. Sắc mặt cô khi nghe câu đó liền lập tức thay đổi, cho anh một đấm là say đắm chứ mà hai đấm là lé luôn. Hongju mặc kệ Jeon có đồng ý hay không, cô đã muốn thì phải có được. Xinh đẹp có, đáng yêu có đã vậy còn giàu sang phú quý lại còn giỏi đánh đấm đủ để bảo vệ các cánh đàn ông nhưng Lee Jeon lại không đồng ý. Ấy vậy thì cô ta muốn cả hai đánh một trận ra hình ra hài. Hai người đánh lên đến nóc tàu, Hongju bỗng bị vấp ngã khi kiếm của Jeon sắp đâm vào cổ cô, anh không nhẫn tâm thu lại kiếm và đỡ lấy Hongju. Cô rơi vào vòng tay của trai đẹp từ giận hóa thành vui, nhưng hòa bình chưa được bao lâu hai người lại đánh nhau sáp lá, cả bọn họ từ nóc tàu rơi xuống tiếp tục đánh nhau trong khoang tàu. Hongju bị đánh bay ra khỏi đoàn tàu nhưng cô lập tức bay lại giữ lấy phần đuôi tàu, dùng sức mạnh của người phụ nữ 12 bến nước kéo đoàn tàu dừng lại. Còn phe bác sĩ Gu đang đánh nhau với đám Lola trên tàu. Anh không hề phát hiện ra Jeon cũng đang ở chuyến tàu làng đo đo này. Thấy đoàn tàu dừng lại, bác sĩ Gu lập tức xuống tàu. Đám đầu đường xó chợ của Lee Giang tiếp ứng cho hai em họ. Lee Jeon vội nhân cơ hội bỏ chạy. Hongju tức giận nhìn anh rời đi nhưng cô không đuổi theo vì cô biết bọn họ sẽ còn gặp lại. Khi Jeon hoàn thành nhiệm vụ giao sáo thần cho bà Taluipa, bà ấy nói với anh cách quay về là vào 29 ngày sau vào đêm. Nguyệt thực cánh cửa thời gian sẽ mở ra. Lúc đó có thể quay về. Jeon cũng không còn lo lắng mình biến mất quá lâu ở thời gian hiện thực vì dòng chảy thời gian của hai thời điểm có tốc độ khác nhau, một tháng ở đây chỉ bằng mấy ngày ở hiện thực. Jeon tò mò nếu quá khứ xảy ra thay đổi, tương lai có thay đổi theo không? Câu trả lời là không, vì Jeon không thuộc về thời đại này, anh chỉ là khách qua đường mà thôi. Cũng có nghĩa là Jeon chỉ còn lại thời gian một tháng để ở bên em trai Lee Giang của mình. Anh ngồi luyên thuyên cùng Lee Giang và anh muốn chuyển tới ở cùng em trai của mình. Lee Giang không biết anh là người xuyên thời gian, chỉ cảm thấy anh nói năng rất chi là xà lơ, không giống người anh trai trong suy nghĩ của mình. Bác sĩ Gu giờ không khác gì đầu đường xó chợ, bụi đời chợ Long Biên khi bị đám thổ phỉ cướp sạch sành xanh trở thành dân cái bang. Cuối cùng phải đi làm thuê cho một quán ăn để sinh tồn. Bên này Akira Saito là người làm mất sáo thân đã quay về báo cáo cho tên chỉ huy Ryuei Kato rằng yêu quái Triều Tiên đã cướp mất. Hắn ta triệt tiêu toàn bộ tên thuộc hạ, mắt hắn ta đỏ lên cứ như có Sharingan, hắn ta cũng là yêu quái. Hắn tha mạng cho Akira và ra lệnh cho anh ta đi tìm một món bảo vật khác có sức mạnh còn ác ôn vùng nông thôn hơn cả sáo thần. Lee Giang và Lee Jeon quay về Mizon Gác hết hồn con trồn khi người mở cửa lại là Hongju. Cô ấy chính là chủ của Mizon Gác. Cô uy hiếp Jeon rằng anh phải ở đây, nếu anh đi nơi khác ở thì cô sẽ quậy tưng bừng hoa lá hẹ nơi đó lên. Jeon biết cô ta nói được làm được nên cũng đành lực bất đồng tâm cam chịu ở lại. Cô bé lần trước bị biến thành bà lão, Hongju định đuổi cô bé đi nhưng sau khi được người làm và cô bé cầu xin thì Hongju cũng mủi lòng mà thu nhận. Cô còn vui vẻ đặt tên mới cho cô bé là Trúc Hương. Jeon nhờ Hongju giúp mình tìm người đàn ông đeo mặt nạ. Cô nói có thể giúp nhưng với điều kiện Jeon phải thay cô tham gia hoạt động tuyển chọn Hoa hậu Triều Tiên hôm nay. Nghe nói gần đây trong kinh thành có tam trùng hoành hành, người bị nhiễm tam trùng đều biến thành dã xoa ăn thịt người. Hongju nhờ Jeon tìm ra kẻ đứng sau khống chế tam trùng. Thế là thời thế đưa đẩy anh chở ban giám khảo đánh giá cuộc thi tuyển chọn Hoa hậu ngày hôm nay. Ở đây anh gặp được hồ ly Yuri nhưng cô không nhận ra anh. Ở thời đại này, tổng cục cảnh sát Kato chính là anh rể của Yuri. Trên đoàn tàu, cô gái ngồi đối diện Jeon cũng tham gia cuộc thi. Cô hoạt bát đáng yêu cute phô mai que và chinh phục được mọi người, cuối cùng giành được quán quân. Vào lúc trao giải thưởng, cô bỗng cảm thấy cơ thể khó chịu, há mồm lao đến cắn xé người bên cạnh. Lúc này có một người đàn ông tên là Mu Yang đang đứng bên ngoài, anh còn đem theo một cỗ quan tài đến và nhốt cô gái vào trong rồi rời đi. Lee Jeon chạy ra bên ngoài, cô gái sớm đã biến mất. Quay về nơi ở, Mu Yang chuẩn bị biến cô gái trong quan tài trở thành dã xoa vì cô là người duy nhất sống sót sau khi nhiễm tam trùng. Lúc này Hongju xuất hiện, cô gần đây người nghe ngóng tung tích của người đàn ông đeo mặt nạ. Cô tìm được một ít manh mối, tìm đến Mu Yang, nghi ngờ anh chính là người đó. Hongju và Mu Yang cũng có quen biết, anh nói với Hongju anh nhớ em, cô liền rưng rưng nước mắt ôm lấy Mu Yang. Cô không ngờ anh ta vẫn còn sống. Cùng lúc này Jeon biết được từ chỗ Yuri nghe nói những cô gái vào kinh thành tham gia tuyển chọn Hoa hậu đều biến thành dã xoa. Những con dã xoa giống nhau ở chỗ cùng đến cùng một tiệm làm đẹp. Thế là hai anh em Lee Jeon lên đồ lịch lãm quý phái cùng đến viện làm đẹp làm nhân viên. Bà chủ nói không tuyển nhân viên nam nhưng khi thấy hai anh chàng đẹp trai da trắng body 9 nút ác ôn vùng nông thôn như vậy liền thay đổi ý định. Hai anh em bắt đầu ngày tháng làm thuê ở tiệm làm đẹp, nhanh chóng trở thành điểm hút khách trong tiệm, vô số khách hàng đều đến vì nhan sắc BAD boy của hai người bọn họ. Sau nhiều ngày quan sát, bà chủ với nhân viên dường như không có gì bất thường. Điểm kỳ lạ duy nhất trong tiệm là cái gương nào cũng vỡ. Lúc đầu bọn họ nghi ngờ bà chủ còn cố ý dò hỏi đối phương, đề nghị bà chủ thay gương, bà chủ lại vui vẻ đồng ý.
Hình như có gì đó sai sai, người anh tìm không phải là bọn họ. Lại một ngày nữa hai anh em đi làm thuê tại tiệm làm đẹp, bỗng có khách phát điên sau khi hai bọn họ khống chế toàn bộ khách. Jeon điều tra ra được có người bỏ tam trùng vào trong dầu gội đầu. Lúc này một nhân viên bỗng chạy ra, vô số kéo cắt tóc xung quanh bay về phía hai anh em thì Jeon liền nhận ra bà ta là một thần linh bản địa. Lee Giang cầm một tấm gương soi lên trước mặt bà ta, trên mặt bà ta xuất hiện vết sẹo bỏng rát, thì ra bà ta là thần bếp cai quản bếp lò, vết sẹo là do than trong lò gây ra. Thần bếp than thở muốn có cuộc sống yên bình nhưng con người lại dựng lên tiệm làm đẹp. Treo đầy gương làm bà ta nhìn thấy bản mặt xấu xí của mình, khiến bà ta cảm thấy tự ti, cho nên bà ta chuyên ra tay với những cô gái xinh đẹp. Thần bếp oán hận con người vì con người bây giờ rất ít cung bái bà ta. Jeon nói tập quán cuộc sống của con người trong tương lai sẽ thay đổi rất lớn, không bao lâu nữa bếp lò sẽ biến mất, bà ta phải đưa ra lựa chọn sống chung với thời đại hoặc là bị đào thải. Dưới sức ép hỏi của Jeon, thần bếp nói ra lai lịch của tam trùng là một người đàn ông đeo mặt nạ đỏ trắng đưa cho mình. Nói xong thần bếp chết trong ngọn lửa, chắc chắn là tên đeo mặt nạ đó đã lường trước kẻ sẽ nói ra lai lịch của hắn nên đã nguyền rủa trước khi ra giao kèo. Jeon đốt ngải cứu để xua đuổi tam trùng, cứu được mọi người. Jeon vừa đi vừa ngâm nga bài hát Diêu bông ơi, Diêu bông ơi Diêu bông. Bỗng nghe thấy có người đang hát cùng một bài. Nhìn lại đó thì ra là bác sĩ Gu, hai người mừng rỡ ôm chầm lấy nhau. Sau vài lần bỏ lỡ nhau cuối cùng cũng gặp lại bác sĩ Gu. Nhìn Lee Giang đứng bên cạnh Gu cảm động suýt khóc. Anh định ôm đối phương thì bị Lee Giang tung một cước ra đất. Đến đêm ba người lại vừa nói vừa cười đi trên đường về nhà. Các tên lính Nhật bổn này đang dùng sức mạnh đồng tiền mà hành hạ các kỹ nữ ở quán của Hongju. Hongju biết chuyện liền đi tới giải cứu, rồi còn cởi nhẹ áo khoe tâm hồn đẹp của mình, bảo rằng mình miễn phí nếu như bọn ôn dịch này uống rượu thắng cô thì mặc cho bọn này muốn làm gì làm. Những tên háo sắc nghe thấy vậy liên tục hoan hô, đám quân Nhật phía đối diện hai mắt sáng như sao. Hongju một mình thì uống rượu với cả đám quân Nhật, uống hết ly này đến ly khác, sắc mặt Hongju vẫn không thay đổi. Đám quân Nhật bổn phía đối diện lúc này đã lảo đảo, dần dần bắt đầu có người ngã xuống. Sau vài vòng cả chục tên đàn ông đều bị hạ gục nhưng Hongju vẫn chưa có dấu hiệu say. Thủ lĩnh của đoàn quân Nhật thấy vậy vô cùng bất mãn, ra tay với cô kỹ nữ ngồi bên cạnh, sau đó tức giận rời đi. Đương nhiên thua rồi còn làm phách láo thì Hongju không thể nào cho qua được. Cô lên đồ rồi chặn đường tên háo sắc ôn dịch đó. Cô túm cổ hắn bằng dây, sau đó bay lên, bóng của cô hiện ra hình con cú. Lúc cô hạ cánh xuống thì bắt đầu tên kia đã lơ lửng trên không và bị dây xiết đến chết. Tối nay Lee Giang đến phòng trà ngồi nghe hát idol, nơi này đang ngồi trên sân khấu hát đã thu hút sự chú ý của anh. Lee Giang đã từng gặp cô gái này. Cô có nửa người dưới là cá, mọi người cứ tưởng đây là cách để thu hút người xem nhưng Lee Giang biết cô gái này là người cá thật. Lúc này có người khách muốn giở trò với cô, Lee Giang liền ra tay giúp đỡ cho hắn một ly vào đầu. Sau khi buổi biểu diễn kết thúc, cô bóc một chiếc vẩy của mình tặng cho Lee Giang. Lee Jeon ở lì trong phòng chờ em mình về, hai anh em ngủ chung một phòng nhưng đến nửa đêm chuyện kỳ lạ đã xảy ra. Một cô gái tay cầm chuông đi đến cửa phòng của Jeon, ở trong phòng Jeon bắt đầu gặp ác mộng. Anh mơ thấy cô gái đang bò trên người mình, hai người bốn mắt nhìn nhau tình thương mến thương vô cùng. Lee Jeon thức giấc trong phòng không hề có cô gái nào cả nhưng Jeon vẫn cảm giác như có ai đó đã từng đến đây. Hóa ra cô gái này đó được Mu Yang thả ra. Anh đi đến đền thờ có sương mù bao phủ dày đặc. Trước cửa có một cái xác khô của sư thầy mặc áo cà sa đang ngồi thiền, nhưng chỉ trong chốc lát cái xác đó đã hóa thành hình người. Ông sư khuyên rằng vốn là hậu duệ của hổ Siberia, sao lại thèm muốn thứ nghịch đạo như thế. Cái bình phong đó đã bị phong ấn 500 năm rồi, bây giờ trong đó chỉ còn lại oán hận và sự nuối tiếc, nhưng Mu Yang một mực muốn mở ra. Ông chỉ đành triệu hồi một đám hộ vệ, chỉ trong chốc lát tiếng đao kiếm vang lên leng keng. Do những ông sư đều là hồn phách nên Mu Yang không thể nào làm họ bị thương được. Cuối cùng chỉ đành dùng lửa thiêu đốt tất cả linh hồn cho họ hồn siêu phách tán. Mu Yang lom rom bước vào trong ngôi đền, bế một cô bé đang bị biến mất ra ngoài và dặn cô bé đến tìm Lee Jeon, do đó mới có chuyện Lee Jeon gặp ác mộng. Jeon, Mu Yang và Hongju ba người từng là bạn từ thời thơ ấu, còn cùng nhau hứa hẹn sau này sẽ trở thành sơn thần, nhưng Mu Yang và Jeon đột nhiên xích mích với nhau. Mu Yang còn bị người phụ nữ mà mình yêu nhất là bà ta Lúi Pa tước mất chức sơn thần và bị biến thành đá. Hongju vô cùng tò mò về chuyện này. Mu Yang không thể chi tiết cho cô nghe, chỉ trả lời rằng anh cũng muốn để Lee Jeon cảm nhận nỗi đau mất đi người thân duy nhất của mình. Mu Yang hẹn gặp Lee Jeon, anh không biết người hẹn mình là ai. Anh đi đến cuối cây cầu nhìn thấy Hongju còn tưởng là cô ấy tìm mình. Lúc này đột nhiên trước mắt Jeon đột nhiên biến thành một màu đen. Trong lúc anh không thấy gì, Mu Yang thình lình xuất hiện phía sau, vung kiếm chém về phía Jeon. Hongju lập tức lấy hoa tiến lên bảo vệ Jeon. Mọi thứ xảy ra quá nhanh, Jeon chỉ cảm nhận được có người đang đến gần. Hongju không vạch trần thân phận của Mu Yang, nói dối rằng đó chỉ là một khách mua hoa đi ngang qua. Sau khi quay về Mizongak, bác sĩ Gu giúp anh kiểm tra thử. Kết quả anh thật sự đã bị mù. Jeon nhớ lại tất cả những chuyện đã xảy ra gần đây, anh vô cùng chắc chắn mình bị mù là do cô bé tối hôm qua, bởi vì anh và cô bé từng nhìn thẳng vào nhau. Nhưng rốt cuộc là ai đã phái cô bé đó đến? Anh đoán người phái cô đến là người đàn ông đeo mặt nạ. Bên này cô bé đang hỏi Mu Yang rằng tên của cô là gì. Anh ta không thèm để ý đến cô bé liền tức giận tháo bịt mắt ra bắt Mu Yang phải trả lời. Mu Yang lập tức né tránh ánh mắt của cô bé. Hongju đến tìm thì anh vội vàng giấu cô bé đi để tránh Hongju nhìn vào đôi mắt của cô bé. Hongju nghe cô bé ấy nói rằng cô bé chính là Setani, là quỷ sinh ra do bị bỏ đói chết để bói toán. Sau khi Jeon bị mù, anh bắt đầu ố dề khi tìm cách ăn. Dáng vẻ vụng về của anh khiến Lee Giang không thể nhịn nổi. Boy lạnh lùng phải cầm lấy chén cơm đút cho Jeon ăn, từng muỗng.
Đúng là trai tốt anh không phải diễn nhưng trai hư anh phải vào vai. Lee Jeon ở trong sân vườn cố gắng bước đi, Lee Giang cũng nhắc nhở anh trai mình rất nhiều lần. Nhưng Lee Giang cũng không bỏ qua cơ hội hiếm có khó tìm này, anh thỏa sức trêu chọc Jeon một phen. Ví dụ như gắp phân chó vào tay anh. Lee Jeon nhờ Hongju giúp đỡ, cô nói với Jeon trong bóng tối anh vẫn có thể nhìn thấy rất nhiều thứ. Nếu như anh muốn tìm lại ánh sáng anh phải nghĩ thật kỹ mình đã bỏ lỡ mất cái gì. Những lời vô thường này khiến Lee Jeon chắc chắn rằng Hongju đã gặp người đàn ông đeo mặt nạ. Không phải Hongju không muốn giúp Jeon, chỉ cần anh thừa nhận anh là husband của cô. Cô xô Jeon xuống sofa xé rách đồ anh, cô định cưỡng hôn anh nhưng anh lập tức đẩy cô ra. Thái độ của Lee Jeon thẳng thừng bảo hồ ly không bao giờ được phép phản bội người yêu của mình. Hongju nghe rất thất vọng, lập tức ra lệnh cho tất cả yêu ma quỷ quái trong thành phát tán tin tức Jeon đã bị mù. Không lâu sau yêu tinh trong thành đã tìm đến, Hongju còn cẩn thận đặc biệt cho sơ tán tất cả những cô gái ở Mizongak. Có một người tự xưng là người bốc vác củi đến hầu hạ Jeon. Mặc dù Jeon đã bị mù nhưng anh vẫn phát hiện ra người bốc vác củi này có bàn tay là một kiếm khách. Trong chốc lát rất nhiều kiếm khách bao vây đến. Bởi vì lý do làm việc cho bà ta núi Pa nên anh đã giết rất nhiều yêu quái. Đấy chính là lý do bọn chúng kéo 30-40 thằng đến tìm Jeon báo thù. Mặc dù anh mù nhưng võ nghệ của anh vẫn rất cao cường. Hongju đứng ở phía xa im lặng quan sát thấy Jeon vẫn chiếm được ưu thế, cô bèn bật nhạc làm ảnh hưởng đến khả năng nghe của Jeon. Động tác của Jeon trở nên chậm chạp và kém phần dứt khoát hơn trước nhiều. Không lâu sau đó anh liền bị thương, Jeon lần mò tìm cách chạy thoát thân. Anh nhớ Lee Giang từng chỉ cho anh trong khu vườn này có những thứ gì. Thế là anh dựa theo trí nhớ tìm đến một cây cột đèn, sau đó chém dứt cây cột, lập tức cả Mizongak bị bao trùm trong bóng tối. Giờ ai cũng như ai coi mèo nào cắn mèo nào nè mấy thằng nhóc. Jeon không tốn quá nhiều đã một mình double kill rồi quét sạch thoát khỏi nguy hiểm. Nhưng một bên khác Lee Giang và bác sĩ Gu đã bị Mu Yang bắt đi. Lúc này một mũi tên bắn về phía Jeon, anh đi đến đó sờ thấy đồ của Lee Giang và bác sĩ Gu được buộc trên mũi tên. Jeon nhận ra hai người họ đã gặp nguy hiểm, trên mũi tên còn buộc một bức thư nhưng Jeon không nhìn thấy. Lúc này anh nóng như lửa đốt, anh chạy vòng vòng kêu cứu. Cô bé Setani đến trước mặt anh giúp anh đọc bức thư. Trong thư viết Lee Giang và bác sĩ Gu đang gặp nguy hiểm, nếu muốn cứu bọn họ thì đến đền thờ gặp ta. Anh nghe biết chắc chắn đối phương là người đàn ông đeo mặt nạ. Anh bèn nhờ cô bé Setani giúp mình. Cô bé bảo Jeon cõng cô, anh không nhiều lời lập tức cõng cô lên. Cô bé chỉ đường cho Jeon đi lên núi. Sau khi đặt cô bé xuống, Jeon lão đảo dò đường đi về phía trước. Vô số mũi tên từ nơi khỉ ho có gáy nào đó lao về phía anh. Người ra tay tàn độc như vậy chính là Mu Yang. Lee Jeon vô tình trúng phải mũi tên, anh vội vàng chạy thoát thân. Khi bị ép đến đường cùng, anh cảm nhận được đối phương chính là người đeo mặt nạ. Anh chất vấn đối phương tại sao lại đối xử với anh như thế. Jeon hạ mình cầu xin đối phương tha cho mình, còn chủ động dâng kiếm cho hắn ta. Mu Yang nhận lấy thanh kiếm của Jeon, rút ra lấy cái le, nào ngờ anh đã bị dính kế của Jeon. Thanh kiếm đó không khác nào của Thu Lôi. Đang nói thì xét xuất hiện, Mu Yang bị trời đánh do cái mõ hỗn nên han ta ngã lăn ra đất. Cùng lúc này bác sĩ Gu và Lee Giang đang bị trói ném ở dưới giếng nước. Ở trong giếng nước không ngừng dâng lên, khó khăn lắm bác sĩ Gu mới thoát khỏi dây trói thì thấy Lee Giang đã ngất. Chiếc vảy trong túi áo của Lee Giang bỗng tự nhiên phát sáng lên. Cô gái người cá đang make up cho buổi biểu diễn ở xa cảm ứng được anh đang gặp nguy hiểm. Jeon tiếp tục đi vào trong đền thờ. Cô bé đến sau lưng anh, tự nói mình là Setani. Anh biết là cô bé này đã cướp mất ánh sáng của anh. Cô bé hỏi Jeon rằng cô tên là gì. Jeon không biết, nhưng khi nghe thấy tiếng chuông, anh cảm thấy nó vô cùng quen thuộc. Trong chốc lát dường như anh đã quay về khu rừng mà mình cai quản. Anh nhớ lại hóa ra anh từng gặp cô bé này. Anh cũng chính là người tặng chuông cho cô, còn hứa cho cô một điều ước. Cô bé vốn dĩ ở trong núi sống một cuộc sống vô lo vô nghĩ cho đến một ngày, cô em gái sinh đôi của cô bị chọn chúng và đưa đi. Vì bảo vệ em gái, cô bé đã đổi đồ với em. Sau khi bị đưa đi, cô bé sống vô cùng đau khổ. Cô đã rất nhiều lần cầu xin Sơn Thần đến cứu mình nhưng mãi Jeon vẫn không xuất hiện. Jeon không biết phải làm sao bởi vì khi đó anh không còn là Sơn Thần nữa. Lúc này Jeon bỗng nhiên nhớ ra tên của cô bé vào lúc Lee Jeon gọi tên cô. Đôi mắt cô bé khôi phục lại sự hồn nhiên ngây thơ. Mắt của Jeon cũng sáng trở lại. Anh buồn bã nói lời chào tạm biệt cô bé. Cô bé cũng chỉ cho Jeon biết chỗ của Lee Giang và bác sĩ Gu, sau đó biến mất trong những đốm sáng chỉ để lại chiếc chuông gió. Jeon tìm đến cái giếng cứu bác sĩ Gu lên trước. Vào lúc anh chuẩn bị cứu Lee Giang thì cô gái người cá xuất hiện. Cô nhảy xuống giếng trao cho Lee Giang nụ hôn để truyền oxy cho anh. Đúng là một công đôi việc. Cuối cùng Lee Giang cũng được cứu sống. Trên tay anh và cô người cá cùng xuất hiện chiếc nhẫn phát sáng. Một bên khác, Hongju vì giết hại quân Nhật nên đến sông Sanju chịu phạt. Cô bị nhốt vào địa ngục băng giá và nói xà lơ với ông chú kế bên về việc cảm thấy Jeon và Mu Yang đã thay đổi, không còn là người cô quen biết. Sau đó khi gặp bà ta Talui Pa, Hongju mới biết bà ta không biết chuyện Mu Yang đã xuất hiện. Hongju vô cùng tò mò ai đã cứu Mu Yang, nếu như không ai cứu anh ta vậy tại sao anh và Jeon lại trùng hợp đến kinh thành vào cùng một ngày. Hóa ra Mu Yang cũng đến từ một không gian khác, mục đích của anh chính là nhốt Jeon ở quá khứ mãi mãi, khiến Jeon phải tận mắt nhìn tất cả những người mình quan tâm dần chết đi. Nàng tiên cá Yeo Hi cứu được Lee Giang luôn ở bên cạnh anh, tận tâm chăm sóc cho đến khi anh hồi phục. Jeon và bác sĩ Gu vô cùng cảm động, đợi Yeo Hi rời khỏi phòng liền ngồi bên cạnh Lee Giang hóng chuyện. Ngẫu hứng biểu diễn vở kịch nói Lee Giang muốn có con lai hồ ly với người cá. Lee Giang tức mình ngồi dậy đuổi hai ông thần sơ hở là cà khịa này ra khỏi phòng.
Lee Giang cảm thấy áy náy khi nhận lòng tốt của Yeo Hee vì bản tính của hồ ly là có ơn nhất định báo đáp. Thế là anh hỏi Yeo Hee muốn cái gì, cô trả lời rất khéo léo, cô nói muốn yêu đương trong khi là nửa người nửa cá nên thường bị con người và yêu quái ghét bỏ, bởi hồng nhan thường hay bạc phận. Đến nay có thể hết ế rồi nhưng Liran không hiểu được ý của cô, tưởng cho Yeo Hee muốn mình làm ông mối tìm đối tượng cho cô. Cô cũng cạn lời chán méo muốn nhắc, đổi sang tâm nguyện khác, cô hy vọng Lee Giang có thể giúp mình làm 7 chuyện nhỏ. Ở bên này Jeon nhờ thuộc hạ của Lee Giang đi nghe ngóng tung tích của người đàn ông đeo mặt nạ. Anh ta nghe ngóng người đàn ông đeo mặt nạ đang chuẩn bị cướp của nhà chủ mỏ vàng, nhưng kỳ lạ là anh ta trước nay chưa từng cướp vàng bạc của ai, chỉ cướp châu báu. Thế là bác sĩ Hu và Lee Jeon đến nhà trùm mỏ vàng, lúc này vẫn chưa bị cướp, nơi này chính là nhà Eun Ho, là kiếp trước của Yuji. Bác sĩ Hu và Jeon đứng ngoài cổng lên kế hoạch hành động, không hay biết rằng mọi hành động của họ đều trong phạm vi giám sát của người đeo mặt nạ. Bác sĩ Hu lẻn vào trong nhà vừa tìm được hộp châu báu thì bị phát hiện. Yuji giơ súng lên đầu anh, bác sĩ Hu vừa nhìn liền nhận ra cô, cười như vớ được và chạy như điên, cảm thấy phía sau có người đuổi theo. Jeon nghĩ có lẽ là người đeo mặt nạ, thế là mai phục ở trong hẻm, đã mai phục gần đó. Đúng lúc xuất hiện bao vây người đeo mặt nạ lại, nhưng cuối cùng tên đeo mặt nạ nhân lúc bọn người đang mặt nạ khác ở đây để làm nhiễu tầm nhìn. Trong lúc hỗn loạn người đeo mặt nạ Ryan đã theo sự hỗn loạn mà người đeo mặt nạ là Mu Yang chỉ lấy được hộp không. Châu báu có giá trị đều đang ở trong tay anh Jeon đây. Xem hộp châu báu không phát hiện bất cứ thứ gì kỳ lạ, chỉ có một thứ khác biệt. Đây là một cây thước vàng, nghe nói bỏ mình khiến anh thành ra kẻ đầu đường xó chợ như giờ. Nhưng mọi việc đều là lựa chọn của Mu Yang, không liên quan đến bà ấy. Bà hôm nay đến đây chỉ muốn biết tại sao cơn gió nào lại mang Mu Yang ghé chơi thời đại này. Trong lúc cô chịu phạt, cô đã suy nghĩ rất nhiều, cảm thấy Jeon và Mu Yang đều rất khác trước kia. Thuộc hạ của cô còn nghe ngóng được có người nhìn thấy Lee Jeon ngồi trên đoàn đánh cá nhiều ngày liền ở Mãn Châu. Trước khi đi Mãn Châu đã nhận biết được Hongju đã bắt đầu nghi ngờ mình. Trả lời xong câu hỏi của Hongju, lần này đến lượt Lee Jeon hỏi. Mỗi câu hỏi đều liên quan đến người đeo mặt nạ. Hongju thừa nhận mình từng gặp người đeo mặt nạ, nhưng cô vẫn ở bên này. Trước cổng Mizon Gác có một đứa trẻ sơ sinh bị vứt bỏ. Bác sĩ Hu rất thích đứa bé này, nhưng hai anh em nhà họ Lee nổi tiếng là sợ rắc rối. Thế là nhân lúc bác sĩ Hu ra ngoài mua đồ, hai anh em âm thầm chỉ đành đưa đứa đá vào trong Mizon Gác. Jeon phát hiện trên trán đứa bé có nốt ruồi hình thất tinh, bắt đầu đó là chòm sao kiểm soát cái chết. Sau khi có đứa trẻ, hai anh em học cách nuôi trẻ nhưng lại thiếu kinh nghiệm, thế là hai anh em Lee đành phải chấp nhận sự có mặt của đứa bé. Trong lúc đưa đứa bé ra ngoài dạo phố, đi ngang qua sạp cá cược, tay chân ngứa ngáy, mỗi lần đặt cược đứa trẻ sẽ giơ tay chỉ vào một trong 3 chiếc chén. Trùng hợp là lần nào cũng đúng, Lee Giang bán tín bán nghi đặt cược theo đứa bé. Kết quả bách phát bách thắng, kiếm được bội tiền. Lee Giang vô cùng mừng rỡ, cầm tiền thắng cuộc về nhà khoe khoang và quyết định giữ đứa trẻ này lại. Sang đêm cùng âu sầu vì không lâu nữa anh với bác sĩ Hu sẽ rời khỏi thời đại này. Anh nghĩ nên tìm bố mẹ cho đứa trẻ. Hai anh em và bác sĩ Hu ra ngoài dắt trẻ đi dạo, lúc đi ngang qua bản cáo thị nhìn lệnh treo thưởng đang tìm đứa trẻ có chòm sao thất tinh bắt đầu trên trán hệt đứa bé bọn họ đang nhận nuôi. Ngay sau đó đứa bé bị người đi đường phát hiện và đuổi theo. Bố của Yuji thầu được mỏ vàng gần đây, có tin đồn rằng mỗi lần phát hiện bố Yuji, thanh tra cảnh sát đến hỏi ông có thấy người này. Vừa dứt lời ông lão liền xuất hiện, thanh tra ngay nhìn ông lão chỉ biết gặm cà rốt, chẳng giống thần tài chút nào. Nhưng vì để tìm được mỏ vàng chi trả quân phí, quần áo của anh bị xé rách hết rồi, tìm đại một cái sơ mi trong tiệm và vớ được chiếc sơ mi ưng quá. Lee Jeon bế đứa trẻ bỏ chạy khắp nơi, chạy vào trong hẻm, không ngờ đám binh lính toàn nhóc ác này dám nổ súng chăm sóc mình như thế. Qua một ngày vật vã, Jeon quyết định giữ đứa bé và chủ động bật chế độ bố bỉm sữa để chăm sóc đứa trẻ. Cứ thế Mizon Gác bận sấp mặt lồng, ngày nào cũng chơi đùa với đứa bé. Lúc hai anh em đang vui vẻ trông trẻ, thanh tra đến tận nơi hỏi thăm muốn đưa đứa bé đi. Khi bị thanh tra uy hiếp, hai ra khẩu hình miệng là được. Nói xong để bảo vệ đứa trẻ, hai anh em liên thủ nhìn hai anh múa đường quyền, đứa trẻ không khỏi thích thú mà cười. Hai người chơi đùa người của thanh tra nhưng không ra tay thật, làm cho đứa trẻ cười mệt. Sau đẹp của mình để xóa sạch những ký ức bị đánh của họ. Sau khi đuổi đám người phiền phức đó đi, hai anh em bắt đầu suy nghĩ tại sao bọn chúng lại muốn bắt đứa bé đi. Lee Giang suy nghĩ một lúc, dường như anh đã đoán ra điều nạ truy sát, có lẽ để đứa bé ở bên cạnh anh càng nguy hiểm. Sau khi các cảnh sát quay về nói cho Iato bé ấy đang ở Mizon Gác, lần này Kato không còn tin con người nữa, quyết định đích thân ra tay. Thuận tiện hắn ta nghĩ đến Hongju bèn quyết định lợi dụng người phụ nữ này. Lúc này Hongju vừa từ Mãn Châu về, ở đó cô gặp được Jeon của thời đại này. Anh tiều tụy suy sụp suốt ngày đắm chìm trong thuốc lào, bia rượu. Hongju đang nhìn anh thất thần thì Jeon lại lẩm bẩm tên người thương, nụ cười trên mặt Hongju lập tức biến mất. Cô không thể chấp nhận nổi người mình yêu ở trước mặt mình, nhớ đến người phụ nữ khác. Lúc chuẩn bị rời đi, Jeon bỗng đứng dậy ôm lấy cô, còn coi cô là người trong lòng mình. Để nói ra nỗi nhớ trong lòng, Hongju vô cùng tức giận đẩy Jeon ngã ra giường, nói Mu Yang đã quay về. Mặc dù trước kia cô luôn đứng về phía Jeon, nhưng đáng tiếc lần này có lẽ cô sẽ từ bỏ Jeon. Nói xong cô cầm bình rượu đập Jeon, say đắm ngất luôn. Sau đó quay người rời về. Qua bên gặp tên Kato thì hắn ta nhiệt tình tiếp đón Hongju rất chi là niềm nở, nhưng một tên thuộc hạ của Kato đánh lén Hongju. Cô nhanh nhẹn né được, mặc dù bị thương nhưng giường giam ba cái này cơ bản. Kato im lặng quan sát toàn bộ mọi chuyện. Anh ta nói Hongju không bị thương còn không già đi. Tổng hợp hai điểm này lại đủ để chứng minh cô là yêu quái. Hongju không hề phản đối cô hỏi mục đích của Kata. Lúc này hắn khinh ra xác của một binh sĩ đã chết, nói rằng binh sĩ đó bị Lan ở Mizon Gác giết chết.
Lan đã bị bọn chúng bắt giữ, nếu như Hongju muốn cứu người thì phải giao ra thần tài đang ở trong Mizongak. Nửa đêm nhân lúc anh em nhà họ Lee ngủ say cô bế đứa bé trong phòng hai người đi mất. Mizongak và những cô gái ở đây đều là điểm yếu của Hongju. Cô đưa đứa bé đến trước mặt ông lão đang ăn cà rốt thành khẩn quỳ xuống, thẳng thắn nói đứa bé được ba chàng trai chăm sóc rất chu đáo, hy vọng ông nể tình vì họ chăm sóc cho đứa bé mà chỉ ra nơi nào có vàng. Cứu một mạng người còn hơn xây 7 tòa tháp. Ông nghĩ một lúc lâu, sau đó dùng củ cà rốt chỉ vào một chỗ trên bản đồ. Nửa đêm Jeon phát hiện đứa bé đã biến mất, anh vội vàng tìm kiếm khắp nơi. Lúc này thuộc hạ của Hongju quay về Mizongak nói với Jeon chỉ cần tìm thấy Lan thì anh ta sẽ nói cho mọi người biết đứa bé đang ở đâu. Ngoài ra anh ta không tiết lộ thêm điều gì cả. Sáng hôm sau Lee Giang phải đi giúp Hongju, còn Jeon đưa theo bác sĩ Gu đi cứu Lan. Hai người đi trên đường đánh ngất hai tên cảnh sát, sau đó mặc đồng phục của họ vào rồi trà trộn vào đồn cảnh sát. Lúc này cấp dưới của Kato đã đưa đứa bé và ông lão ăn cà rốt đến bên bờ sông nơi ông chỉ ra mỏ vàng trên bản đồ. Thấy công nhân tìm kiếm ở sông đã lâu nhưng vẫn không thấy vàng ở đâu hết, cấp dưới của Kato sốt ruột rút súng chĩa vào người ông lão. Ông từ tốn đi đến bên sông, sau đó nếm thử nước, cuối cùng ông nếm được một chỗ nào đó đúng vị, ông liền lặn xuống sông bốc lên một nắm cát trộn lẫn vàng. Cấp dưới của Kato thấy ông lão thực sự có thể chỉ ra mỏ vàng bèn bắt ông chỉ ra vị trí của tất cả những mỏ vàng xung quanh đây. Ông làm đúng như những gì hắn yêu cầu, nào ngờ vừa chỉ xong liền bị hắn cho ăn kẹo đồng. Thấy ông lão ngã xuống, ông Chu có chút hoảng sợ, cô ôm chặt lấy đứa bé nhỏ giọng dỗ dành ít nhất phải chờ đến lúc Lee Jeon cứu được Lan. Ngoài ra đứa bé Hongju đưa đến lúc này là Lee Giang. Thời gian quay ngược vào tối hôm qua, trước khi Hongju bế đứa bé đi đã gọi hai anh em nhà họ Lee dậy, nói cho họ biết đầu đuôi câu chuyện. Cô bị Kato đe dọa, vì vậy ba người cùng nhau lên kế hoạch hoàn mỹ. Một mặt dùng đứa bé giả để lừa tay mắt của Kato, một mặt khác Jeon tranh thủ thời cơ cứu người. Trở lại thực tại thì bác sĩ Gu thuận lợi tìm thấy Lan. Lúc bọn họ đưa người đi thì bị cảnh sát phát hiện và đuổi theo. Để bảo vệ Lan, Jeon hóa thành dáng hình của cô. Anh liền bị bắt, nào ngờ trên đường áp giải anh còn bị tên cảnh sát sàm sỡ, hắn không ngừng sờ đùi anh. Jeon không nhịn nổi đánh cho bọn chúng một trận sau lên bờ xuống ruộng, sau đó ngạo nghễ xuống xe. Lúc này Lan đã an toàn, Jeon liền dùng phép thuật nhìn lên trời phát tín hiệu. Cả bầu trời trong xanh đột nhiên bị mây đen che phủ. Hongju thấy vậy lập tức mỉm cười vì biết Lan đã an toàn và giờ là lúc họ vào việc. Lúc cấp dưới của Iato chuẩn bị giết đứa bé diệt khẩu, Lee Giang hiện nguyên hình. Trai đẹp đây đã nhịn nửa ngày rồi, giờ là show diễn của anh để dạy dỗ đám người này một trận. Cuối cùng anh và Hongju liên thủ giết hết toàn bộ quân Nhật ở bên bờ sông. Trong lúc đánh nhau đột nhiên ông lão mở mắt ra, ông vẫn chưa chết. Trên đường về, Jeon và Kato đi ngang qua nhau, anh ngửi thấy trên người Kato nồng nặc mùi máu tanh. Anh đoán chắc chắn hắn đã giết hại không ít người, mà Kato cũng ngửi thấy mùi yêu tinh trên người Jeon. Sau đó hai người bốn mắt nhìn nhau, hai người lập tức rút kiếm giao chiến một phen, nhưng Kato là người biết hạ cái tội xuống, biết dừng lại đúng lúc không tiếp tục đánh nữa, chỉ âm thầm ghi nhớ cái tên Jeon. Sau khi tất cả mọi chuyện đã được giải quyết xong, ông lão nhận lại đứa bé, chuẩn bị đưa bé đi thì đúng như những gì mọi người suy đoán, cô bé này chính là thần tài. Trước khi đi, cô bé nhờ ông lão chuyển lời lại rằng trong ba người cô bé thích nhất là Lee Giang. Câu nói này khiến lạnh lùng boy cười tươi như hoa. Sau đó cô bé còn nhờ ông lão chuyển ấn ký hình 7 ngôi sao của mình cho Jeon, nói rằng anh có tấm lòng thuần khiết, ấn ký này sẽ giúp anh tìm ra con đường đúng đắn. Lúc này ở một rạp chiếu phim CGV và Triều Tiên, bà Ta Lùi Pa im lặng ngồi xuống bên cạnh một người đàn ông. Ông ấy chính là Ngũ Đạo Chuyển Luân Vương, là Diêm Vương thứ 10 cai quản địa ngục hắc ám. Bà Ta Lùi Pa dùng chuyện tiết lộ nội dung phim để cảnh cáo Ngũ Đạo Chuyển Luân Vương tự ý rời bỏ vị trí làm việc để một người không nên còn sống xuyên không từ tương lai về đây. Khung cảnh thay đổi, Ngũ Đạo Chuyển Luân Vương đến trước mặt Mu Yang và đồng ý giúp anh giành lại thân thể chỉ cần Mu Yang chịu đền ơn. Mu Yang nói chỉ cần có thể giành lại thân thể cho dù có phải hiến tế linh hồn anh cũng không ngại. Cuối cùng bà Ta Lùi Pa vẫn không nói cho Jeon biết người đàn ông đeo mặt nạ màu đỏ trắng chính là Mu Yang, chỉ vì trong lòng bà vẫn còn chút trắc ẩn. Bà ấy từng tin Mu Yang sẽ trở thành một sơn thần tốt, đáng tiếc là nhân gian hỗn loạn, bà Ta Lùi Pa tự tay phong ấn biến anh thành đá. Bây giờ Jeon được phái quay trở về thế giới này để bắt Mu Yang, có lẽ đây cũng chính là cơ hội tốt nhất để cứu anh ta. Một bên khác, Lee Giang tiếp tục thực hiện 7 nguyện vọng của cô nàng người cá Yeo Hee. Hôm nay anh đến phòng trà để tặng hoa và nghe tiếng hát của cô. Hành vi của Lee Giang đã bị Leon và bác sĩ Gu để mắt đến. Hai người bám theo anh ta đến đây còn ngưỡng mộ Lee Giang rất có phúc. Vào lúc Yeo Hee đang hát, cô gái ngồi bàn bên bỗng đi sang bắt chuyện với Lee Giang, khiến phụ nữ đang yêu liền lên cơn ghen. Cô lập tức dùng tiếng hét thất thanh của mình phát động tấn công bằng sóng âm, khiến ly rượu trên bàn bị vỡ vụn. Vào lúc Yeo Hee nghĩ rằng cô và Lee Giang không thể nào đến được với nhau thì Lee Giang bỗng kích động tỏ tình với cô. Còn thẳng thắn nói anh thích con gái có khả năng chiến đấu ác ôn vùng nông thôn như cô. Nói xong anh liền dẫn Yeo Hee chạy ra ngoài đường cắt đuôi Jeon và bác sĩ Gu. Thấy em trai mình có được tình yêu sao mấy trăm năm ế, Jeon biết điều không bám theo nữa. Hai người lặng lặng đi về nhà. Jeon lấy ra bảo vật trong hộp đựng trang sức, đoán chắc rằng người đàn ông đeo mặt nạ sẽ đến tìm anh lấy lại đồ trong cái hộp. Đang nghĩ thì bên ngoài bỗng có người gọi tên anh Lee Yang đi ra ngoài, không ngờ người đứng trước mặt anh lại là Mu Yang. Thấy Mu Yang vẫn còn sống, Lee Jeon kích động ôm trong lấy anh. Sau khi hai người ôm nhau, sắc mặt của Lee Jeon lập tức thay đổi, lạnh lùng nói một câu, có phải ngươi là người đeo mặt nạ trắng đỏ không? Dứt lời hai người lao vào sáp lá cà, tiếng động lớn khiến Hongju ra nhìn thấy và thẳng tay ném thẳng thanh kiếm đâm xuyên người Jeon và trúng một tí vào Mu Yang để cản. Cô oán hận Jeon vì cô biết Jeon trước mặt là giả,
Còn về Mu Yang thì Hong Du không biết tại sao anh ta lại có thể sống lại. Ngoài ra buổi tuyển chọn Sơn Thần năm đó đã xảy ra chuyện gì và hai người này đã có ân oán gì. Lee Jeon miệng đầy máu chậm chậm nói thật là mình đã giết anh trai của Mu Yang và anh không hề hối hận trước quyết định đó. Nói xong anh liền ngất đi do vết thương rất nặng. Điều duy nhất lúc này có thể cứu vết thương sâu khi nãy là máu của Mu Yang. Máu của anh ta rất quý hiếm còn hơn cả tế bào của Hashirama, máu anh ta có thể chữa bách bệnh. Anh đâm ngón tay sau đó nhỏ một giọt máu vào vết thương trước ngực Lee Jeon, vết thương lập tức lành lại như chưa có chuyện gì xảy ra. Anh bảo với Hong Du rằng Jeon vẫn còn có giá trị lợi dụng đối với anh. Anh đưa Jeon về quá khứ là để mọi việc có thể trở về như ban đầu, để người và tinh linh tất cả mọi thứ đều trở lại như cũ. Mu Yang cần sự giúp đỡ của Leon ở tương lai vì Lee Jeon ở tương lai sở hữu những thứ mà bản thân Jeon ở thời đại này không có. Sáng đến Jeon nhanh chóng hồi phục và anh liền hỏi Mu Yang có phải đến thời đại này để lấy bảo bối và hòn đá trong tay mình. Mu Yang không đáp lại, anh cởi nút áo nửa thân trên của anh ta đang trong trạng thái hóa thành đá. Mu Yang không biết là ai cứu mình mặc dù anh được cứu nhưng lời nguyền của bà ta Lùi Pa vẫn chưa biến mất. Trong lúc Mu Yang đi tìm thuốc giải tình cờ biết được tung tích của Jeon nên mới đến tìm anh. Không lâu trước đó Ngũ Đạo Vương đến tìm Mu Yang đưa cho anh một cái túi ba gang màu đỏ, dặn dò anh giấu cái túi ở một nơi khó tìm. Chỉ cần làm theo thứ đó sẽ đến, nếu Mu Yang muốn hồi phục thì phải bắt được thứ đó. Mu Yang làm theo chỉ thị đặt cái túi lên mái nhà ở Mizongak. Sau khi Kato và Lee Jeon giao đấu, hắn lại thấy hứng thú với anh. Hắn ta luôn dốc sức bắt đám yêu quái Triều Tiên thí nghiệm lên người bọn họ để biến thành vũ khí chiến tranh của đế quốc Nhật Bản. Hôm nay Mizongak quyết định tuyển kỹ nữ mới, có 6 cô gái đến ứng tuyển. Cô bé Trúc Hương chơi ngoài phòng nhìn thấy kỹ nữ xếp hàng đi vào. Cô bé phát hiện có một cô gái đi dép cỏ trà trộn vào với lại còn dư một người. Không lối sau trong Mizongak xảy ra một số chuyện độc lạ bình dương. Đầu tiên là lúc kỹ nữ mê hoa giật quần áo nhìn thấy có một người đứng sau tấm vải, lại gần vén màn ra xem thì chẳng có ai. Vị nước tương cũng thay đổi không tài nào nuốt nổi. Sau đó cô bé Trúc Hương còn phát hiện kỹ nữ Cúc Hy chui xuống dưới sàn nhà tìm nhẫn. Cô bé giúp cô ấy tìm được nhẫn nhưng Cúc Hy lại liên tục gọi cô bé chui vào trong. Cảm thấy sai liền co giò lên chạy, chưa chạy được bao xa thì gặp Cúc Hy thật. Đến Ưn Ho đến Mizongak dạy học cho kỹ nữ, không ai chú ý trước cửa ngoài giày của họ ra còn có thêm một đôi dép cỏ. Nến trong phòng nhấp nháy, nhân lúc đang âm u ám ghê rợn nên liền có người đề nghị chơi trò 4 góc gọi hồn. Sao mà sợ hay chơi mấy trò dị quá. 4 người lần lượt đứng 4 góc nhà lần lượt vỗ lên lưng người phía trước cho đến khi có người không động đậy người đó chính là ma. Trong lúc đó không được nói chuyện, trò chơi bắt đầu 4 người im lặng đi vòng trong phòng. Chơi hết vòng này đến vòng khác, thời gian dần trôi khi đến lượt Ưn Ho. Cô vỗ vai người phía trước nhưng người đó không nhúc nhích. Ưn Ho quay đầu nhìn xung quanh xuất hiện trong phòng thêm mình nữa tổng cộng có 5 người. Cô vô cùng sợ hãi cô hét lớn 3 người khác nghe thấy tiếng động vội thắp nến trong phòng có lại ánh sáng nhưng bọn họ phát hiện Ưn Ho đã biến mất rồi. Ưn Ho đến một nơi tối đen khỉ ho có gáy nào đó, dưới đất đều là người trùm đầu. Cô gỡ trùm đầu của một người, phát hiện đối phương đã chết. Sợ hãi nối tiếp sợ hãi cô ra sức đập cửa cầu cứu. Những người nằm dưới đất bỗng ngồi dậy chậm chậm đi về phía Ưn Ho. Phía bên này mấy cô gái kia phát hiện Ưn Ho biến mất rồi liền cầu cứu Hong Du và Jeon. Nghe đầu đuôi câu chuyện thì vô cùng tức giận vì trò chơi này sẽ gọi đến yêu quái tà ác, chỉ có Mu Yang hiểu rõ thứ đó đến rồi. Mấy cô gái còn lại sợ phải lấy muối để trừ tà, Mê Hoa ra ngoài đi lấy muối. Một lúc sau Mê Hoa quay về đứng bên ngoài gọi bọn họ mở cửa. Cúc Hy định mở cửa nhưng Trúc Hương liền cản cô lại, cô bé phát hiện người ngoài cửa không phải Mê Hoa. Thế là họ đục lỗ lên cửa nhìn ra ngoài, kết quả nhìn thấy đôi mắt ứa máu đang nhìn chằm chằm vào. Các cô gái vô cùng sợ hãi, chẳng ai dám mở cửa. Để cứu Ưn Ho mọi người ở đây rủ thêm bác sĩ Gu chơi trò 4 góc 4 người. Bọn họ lặng lẽ đi lại trong phòng bỗng đến trong phòng dập tắt. Bên ngoài có bóng người là Lee Giang đến rồi. Jeon nghe là tiếng Lee Giang cũng mới yên tâm, đang chuẩn bị mở cửa thì giọng của Mu Yang nhắc anh người bên ngoài không phải Lee Giang mà là quỷ đang dụ anh ra ngoài chém anh. Lee Jeon đang định ra tay, may là bác sĩ Gu đã ngăn lại kịp. Khi cửa mở ra anh nhìn rõ người bên ngoài đúng là Lee Giang. May mà bác sĩ Gu nhanh tay cản được Lee Jeon nên mới không gây ra tai họa. Sau chuyện này Jeon trách móc Mu Yang còn Mu Yang lại nói lúc nãy mình không hề nói chuyện. Vào lúc mọi người đang nghi ngờ nhân sinh thì bác sĩ Gu bật đèn lên vì Hong Du đã biến mất. Ở bên này Mê Hoa thật cầm muối quay về phòng, các cô gái lập tức rắc muối ở 4 góc tường. Rất nhanh tất cả muối đều biến thành màu đen, có nghĩa rằng đây không phải quỷ bình thường. Lee Jeon thấy vậy sắc mặt trở nên nghiêm trọng, đến cả Hong Du mà nó cũng bắt đi thì nhất định là yêu quái sống còn lâu hơn bọn họ. Mu Yang cũng thấy kỳ lạ vì thứ này khác với trong suy nghĩ của anh. Lúc này bác sĩ Gu phát huy sở trường biết tiếng động vật của mình, tìm được con mèo đen là nhân chứng duy nhất. Từ chỗ con mèo đen biết được thứ đó là Giang Sang béo, đi đôi dép cỏ trà trộn vào đám kỹ nữ ứng tuyển. Nó uy hiếp con người còn bắt Hong Du, đây không phải là điều anh muốn. Sau đó anh liền tìm tới Ngũ Đạo Vương hy vọng rút lại thỏa thuận hoặc là xin Ngũ Đạo Vương chỉ cho mình cách để cứu Hong Du. Ngũ Đạo Vương nói cho anh cách duy nhất đó là đến con đường nguyền rủa. Nơi đó đến với bà ta Lùi Pa còn không dám đến, một người trong mắt đầy thù hận như Mu Yang nhất định sẽ trở thành con mồi ngon nhất. Anh mặc kệ vì để cứu Hong Du anh bằng lòng mạo hiểm. Jeon tìm được bà lão sống sót duy nhất từ trong tay Giang Sang béo. Theo lời kể của bà lão, sau khi bà bị Giang Sang béo bắt đi đến một nơi tối đen không nhìn rõ thứ gì, sau đó bà đi theo một con mèo lang thang rời khỏi đó. Nghe nói mèo có thể nhìn thấy yêu quái, thế là bác sĩ Gu lại bắt con mèo đen đó, mời nó ra trận đưa nó đi tìm Hong Du.
Hai anh em Lee nghĩ cho nhau mà khuyên nhau đừng mạo hiểm. Jeon cảm thấy Mu Yang vô cùng khả nghi, trước lúc trò chơi bắt đầu còn khuyên Hongju đừng tham gia. Jeon đoán có khi là Mu Yang đã đưa Giang San béo đến sau khi mặt trời xuống núi. Lee Jeon và Mu Yang bế theo con mèo đen bắt đầu hành động. Bọn họ buộc chỉ lại với nhau để làm đường dẫn. Khi quay về hai người ăn lá bùa rồi xuất phát. Lee Giang ra khỏi phòng, anh không kìm được nhìn vào trong thì thấy đôi mắt của con mèo đen đang nhấp nháy. Bỗng ánh sáng biến mất, còn cuộn chỉ trong tay anh đang bị kéo đi, mãi một lúc sau mới dừng lại. Lee Giang đi vào trong phòng phát hiện dây chỉ chằng chịt khắp phòng. Còn Jeon và Mu Yang đã biến mất. Hai người đến nơi khỉ ho cò gáy nào đó. Nơi này vô cùng yên tĩnh, không một bóng người. Jeon đi vào trong viện phát hiện xác chết ngổn ngang trong góc. Có một cô bé sống sót. Cô bé nói mọi việc là do Giang San béo gây ra. Lee Jeon và Mu Yang nhờ cô bé đưa bọn họ đi tìm thứ đó. Cô bé chạy phía trước rẽ 2-3 đường đưa bọn họ đến một nơi trống trơn, chớp mắt cái đã biến mất. Jeon phát hiện nơi này có khí độc, nhắc Mu Yang đừng hít vào. Khi cả hai tỉnh lại phát hiện mình đang bị trói, có một vài người phụ nữ vây xung quanh chuẩn bị giết bọn họ. Một chém là ngây ngất, khi đang chém xuống máu phun tung tóe. Jeon và Mu Yang gục xuống đất nhưng bọn họ không hề chết. Khi hai người đứng dậy phát hiện mình đang ở phim trường, lúc nãy chỉ đang trong phân đoạn quay phim mà thôi. Điều này khiến Jeon và Mu Yang vô cùng khó hiểu. Nơi này được mệnh danh là con đường bị nguyền rủa, nó nằm ở giữa dương gian và âm phủ, vừa nhìn nó có vẻ không khác gì thế giới hiện thực nhưng thực chất trong đó lại là khu vui chơi của yêu quái ngàn năm Giang San béo. Cả hai đột nhiên bị đưa đến phim trường trở thành diễn viên phụ, mà Hongju chính là nữ chính trong bộ phim Cô dâu của Giang San béo. Hongju giờ là một idol giới trẻ mặc đồ của người hiện đại. Cô đã hoàn toàn quên mất Jeon và Mu Yang là ai. Cô còn rất bất mãn người đóng vai phụ như hai người dám cả gan đến bắt chuyện với sao hạng A như cô. Hai người đoán chắc rằng Hongju đã bị Giang San béo mê hoặc. Cách tốt nhất bây giờ là trực tiếp kéo cô đi. Hai người đang chuẩn bị ra tay thì nghe đạo diễn hô action. Hai người họ lập tức được thay một bộ đồ cổ trang và dịch chuyển đến hiện trường quay phim. Nữ chính Hongju xuất hiện trong cảnh này. Jeon phải kéo Hongju đi nhưng bị Hongju tát một cái là say đắm. Cô muốn ở lại, muốn ở bên chú rể duy nhất của mình. Mỗi níu kéo là mỗi lần bị tát, và mỗi khi vậy thì Jeon đều không thể diễn tiếp, chỉ đành để đạo diễn Hồ cắt hết lần này đến lần khác. Jeon cảm thấy vô cùng bực bội. Mu Yang lấy kịch bản đến lời thoại trong phim của bọn họ là mặc dù Giang San béo đẹp trai hơn chúng tôi, mạnh hơn chúng tôi, đẹp trai hơn chúng tôi, nhưng chúng tôi đến đây để cứu cô. Trong lòng Jeon vô cùng kháng cự, anh không muốn thừa nhận hồi hắn ta giỏi hơn mình, nhưng để kết thúc cảnh quay anh chỉ đành đọc theo những gì kịch bản viết. Cảnh quay thuận lợi tiến hành, Hongju cũng nói thoại của mình. Hai người ở trước mặt cô, một người là hàng pha ke, một người là kẻ xấu. Cô đã gặp Lee Jeon thật sự ở Mãn Châu. Jeon nhớ lại trong hiện thực Hongju cũng từng nói với anh y như thế. Jeon vô cùng bất ngờ xem tên ô quái này rất rành về hành vi cử chỉ của mọi người trong quá khứ. Jeon đoán không sai, con quỷ này có sở trường là mô phỏng nhỏ là những loài động vật, lớn hơn là hành vi cử chỉ của con người. Và các vị thần thì hắn đều có thể bắt chước giống y chang, đến đối tượng mô phỏng từng làm gì, từng nói gì hắn đều biết hết. Sau khi kết thúc cảnh quay, Jeon quyết định phá hủy phim trường. Có lẽ như vậy mới có thể rời khỏi đây, nhưng bọn họ đang ở trong thế giới ảo của Giang San nên không thể nào sử dụng phép thuật. Nếu như bây giờ tạm thời chưa ra ngoài được, hai người chỉ đành ở trong thế giới ảo bắt Giang San. Giang San béo bắt đầu biến thành dáng vẻ của Hongju đến trước mặt Mu Yang. Dù sau đây cũng là thế giới do Mu Yang tạo ra, vì Mu Yang đã triệu hồi hắn nhờ hắn giúp đỡ sửa chữa lại cơ thể đã bị hóa đá. Hắn còn nhìn lén quá khứ của Mu Yang. Anh chết trong thời Triều Tiên nhưng lại bất ngờ tỉnh lại ở tương lai. Trong thời đại mới anh không có bạn bè và người thân, chỉ đành học theo những người trong TV. Anh học cách giả khóc giả cười, giả vờ lạc quan giữa đám đông nhưng khi một mình thì lại không. Lúc này Jeon xuất hiện bèn dùng vũ khí đâm hắn ta từ sau nhưng không có tác dụng gì cả. Giang San béo cho hai người 1 tiếng đồng hồ để cứu Hongju. Sau đó hắn nhấn nút trên điều khiển từ xa, hai người lại bị dịch chuyển đến hậu trường của một đoàn làm phim khác. Tiếp đến bọn họ tới một chương trình hỏi xoáy đáp xoay. Lúc người dẫn chương trình bước ra, Mu Yang ngơ ngác đứng chôn chân tại chỗ vì đối phương có vẻ ngoài y hệt anh trai anh. Trong những phần tiếp theo của chương trình, người dẫn chương trình cố ý hỏi Jeon hai người là bạn thân nhất của nhau à? Nếu như vậy tại sao anh lại giết anh trai của bạn mình? Jeon quay người sang phía Mu Yang nghiêm túc nói là bạn bè thân thiết, họ từng thề sẽ bảo vệ đối phương. Hôm đó chỉ có giết chết anh trai của Mu Yang thì anh ta mới có thể sống tiếp. Trong quá khứ, anh trai Mu Yang đột nhiên đại khai sát giới, rất nhiều người đã bị anh ta giết chết. Ngay cả em trai mình cũng không bỏ qua. Vào lúc anh ta giơ kiếm lên, Lee Yang bất chấp lời thỉnh cầu của Mu Yang thẳng tay giết chết anh trai anh của anh ta. Từ đó về sau hai người bắt đầu mâu thuẫn. Mu Yang trách Jeon không cho anh trai mình cơ hội sống. Anh ta tin chắc là anh trai mình có nỗi khổ nào đó nên mới giết người. Thấy hai người cãi nhau, người dẫn chương trình ở bên cạnh không giấu được nụ cười mãn nguyện. Lee Jeon đột nhiên hiểu ra tên khốn này thiết kế những cảnh tượng khác nhau để chia rẽ hai người, khiến hai người xung đột với nhau. Jeon nhìn vào ống kính máy quay nói trước mặt Sơn Thần Hổ, Giang San chỉ là một kẻ thấp kém, hắn sẽ không bao giờ có thể trở thành thần. Kết cục cuối cùng của hắn chỉ có thể là chết. Nghe những lời chế nhạo của Lee Jeon, một người đàn ông có mặt tại hiện trường tỏ vẻ rất khó chịu. Bàn tay sau lưng hắn ta đang cầm điều khiển từ xa. Hắn là một tên vô cùng gian xảo, xảo huyệt. Hắn tìm cách xuyên từ thế giới ảo về hiện thực, nơi cánh cửa để quay về hiện thực chính là Lee Giang. Tay anh đang nắm chặt một sợi dây để chỉ đường cho hai người. Trong thế giới ảo, một khi buông tay thì đường về sẽ biến mất, Jeon sẽ không bao giờ quay về được nữa. Hổ Giang San đã chuyển mục tiêu sang Lee Giang. Lúc này chuông điện thoại phía sau vang lên.
Sau khi nhấc lên nghe đầu dây bên kia truyền đến tiếng của bác sĩ Gu Messi Buku. Bà ta lúi pa bảo bôi máu lên sợi dây, chỉ có như vậy mới có thể ngăn cản Hổ Giang San ghé chơi nhân gian. Sau khi Ly Giang làm xong, anh tiếp tục nghe điện thoại nhưng đầu dây bên kia lại truyền đến tiếng của Giang San. Ly Giang phát hiện ra mình đã trúng kế, anh vốn dĩ định xóa vết máu trên sợi dây đi nhưng máu lan dần trên sợi dây. Trong chốc lát sợi dây trắng đã biến thành màu đỏ thẳm, yêu cầu của Hổ Giang San đã được thực hiện. Mối nguy hiểm đã lan sang người của Ly Giang. Đột nhiên Ly Giang nghe thấy ngoài cửa truyền vào tiếng của Jeon. Anh giơ tay ra bảo Ly Giang kéo anh vào phòng. Giang San có khả năng mô phỏng người khác nên hắn có thể dễ dàng nói ra bí mật của riêng hai anh em. Ly Giang không còn nghi ngờ gì nữa, đưa tay ra. May mắn Ly Giang vẫn còn tỉnh táo mà thoát khỏi cánh tay kia rồi ngồi bệt xuống đất. Sau lưng anh lại xuất hiện vài người trùm đầu luân phiên tấn công anh. Mặc dù Ly Giang đã bị thương nặng nhưng anh vẫn không chịu buông sợi dây trong tay mình ra. Anh vẫn nhớ hồi nhỏ bị mẹ mình bỏ rơi, tuy là con cùng cha khác mẹ nhưng Jeon đã xuất hiện cứu mang Ly Giang. Tình thân ruột thịt này là sự ràng buộc cuối cùng giữa anh và Jeon, vậy nên anh không bao giờ buông sợi dây này ra. Ly Giang tiếp tục chiến đấu với những người kia. Ngoài cửa đột nhiên truyền vào tiếng của Yeo Hee. Cô làm đồ ăn khuya và mang đến cho Ly Giang. Có ai đó lên tiếng gọi Yeo Hee vào phòng. Ly Giang liều mạng ngăn cản muốn đuổi Yeo Hee đi. Cô bên ngoài nhận ra Ly Giang đang gặp nguy hiểm bèn đẩy cửa đi vào, thấy những người trùm đầu đang đánh Ly Giang sứt đầu mẻ tráng. Cô liền hét to quét sạch hết một chúng trong một đòn. Được Yeo Hee cứu, Ly Giang vô cùng cảm động và chủ động hôn cô. Ly Giang đang tạm thời thoát khỏi nguy hiểm trong gang tấc. Kế hoạch giải cứu của Jeon và Mu Yang vẫn đang tiếp tục. Lúc này Hongju hai mắt đờ dẫn mà còn bị trang điểm và mặc đồ của cô dâu để kết hôn với Hổ Giang San. Hai người quý bái và tiến hành lễ hợp cần. Sau khi uống rượu giao bôi xong, Hongju chính thức trở thành vợ của Hổ Giang San. Từ nay về sau cô sẽ phải ở lại thế giới này mãi mãi và chỉ có những ký ức tươi đẹp đợi nhưng toàn là hư ảo. Mu Yang và Jeon đến nơi thấy cô lúc này như một cái xác không hồn đứng chắn trước mặt Hổ Giang San, cản cả hai lại. Muốn giết Hổ Giang San phải vượt qua được Hongju. Hai người không còn cách nào khác chỉ đành rút kiếm chiến đấu với Hongju. Trước kia ba người từng gắn bó với nhau, từng hứa hẹn dùng thanh kiếm trong tay mình để bảo vệ đối phương. Ấy vậy bây giờ ba người lại đối đầu với nhau. Cuối cùng Mu Yang vẫn không thể ra tay và anh bị Hongju đâm trúng. Lee Jeon vội vàng cản cô lại. Anh đưa tay ra khuyên Hongju về nhà đừng đắm chìm trong thế giới ảo nữa. Hongju không hề bị đả động, cô đưa tay bóp cổ hai người. Khi chuẩn bị giết chết cả hai, đầu Mu Yang nhanh chóng nảy số, anh nhét vào trong tay Hunju một mảnh lụa ngọc bị gãy. Cái này là minh chứng cho sự đồng lòng của ba chúng ta. Hongju đứng im tại chỗ, cô bắt đầu nhớ lại tất cả. Nhân cơ hội này Jeon ôm lấy cô khuyên cô quay về giống như tất cả những lần trước. Cả ba người cùng nhau rời đi nhưng ký ức hồi nhỏ ba người gắn bó với nhau một lần nữa ùa về trong đầu Hongju. Cô rơi lệ, cuối cùng cô đã thực sự tỉnh lại. Hongju nhặt kiếm của Lee Jeon lên phi xuyên qua ngực của Hổ Giang San. Jeon và Mu Yang nhân cơ hội bồi thêm vài phát chí mạng. Ba người tam kiếm hợp bích giết chết Hổ Giang San. Thấy thời gian không còn lại nhiều nữa, Hongju tìm được Eun Ho vẫn đang mơ màng. Cả ba người đi theo sợi dây của Lee Giang vội vàng chạy đến lối ra. Đợi Hongju và Eun Ho đi ra ngoài, Jeon mới phát hiện Mu Yang đã biến mất. Vào giây phút cuối cùng Jeon buông sợi dây ra, anh quyết định ở lại đây tìm Mu Yang. Lúc này Mu Yang quay lại nơi Hổ Giang San bị giết chết. Sau khi đợi đối phương hóa thành tro bụi, anh nhặt viên đá tinh hoa của yêu quái rơi dưới đất lên hấp thụ hết. Cuối cùng cơ thể anh đã khôi phục lại bình thường, mà cảnh tượng này trùng hợp bị Jeon nhìn thấy. Anh lập tức hiểu ra Mu Yang đã gọi Hổ Giang San đến thế giới này. Anh ta cũng chính là người đeo mặt nạ đỏ trắng. Jeon tức giận vung kiếm về phía Mu Yang nhưng bị anh ta đánh ngã vào lúc anh ta định giết chết Lee Jeon thì bị Lee Giang cản lại. Lee Giang dựa vào mèo đen để quay về thế giới ảo để cứu người anh trai yêu quý của mình. Thấy anh em Lee biểu diễn cảnh thâm tình, trong lòng Mu Yang càng thêm oán hận Jeon vì đã giết chết anh trai mình. Anh xông đến đánh nhau với Lee Giang, sau đó nhân cơ hội kéo Lee Giang đi và lén nói vào tai Lee Giang vài câu rồi liền thả hai anh em đi. Lúc rời đi trong lòng Lee Giang chất chứa rất nhiều tâm sự. Khi bị Jeon hỏi, anh chỉ tìm cách đổi đề tài bảo anh trai mời mình ăn mì lạnh. Nửa đêm Jeon một mình ở trong sân vườn, tay anh đang nắm miếng lược ngọc tượng trưng cho tình bạn của cả ba. Anh thề không bao giờ tha thứ trong Mu Yang. Bên trong Lee Giang đứng ở phía xa nhìn anh trai nhớ lại những lời Mu Yang nói với anh. Năm 2020 anh sẽ chết vì anh trai của mình bị chết thảm sau khi anh trai lợi dụng xong. Sau khi mọi chuyện kết thúc, Hongju khuyên Mu Yang quay lại ở bên cạnh cô. Hai người vẫn là bạn thân thiết nhất nhưng Mu Yang một lòng muốn cứu anh mình sống lại nên đã từ chối Hongju. Anh sẽ bắt đầu chuẩn bị báo thù cho anh trai. Nhóm Jeon cũng chuẩn bị phải đối đầu với mối nguy hiểm lớn hơn khi quân Nhật Bổn đang tìm kiếm và bắt một lượng lớn yêu quái làm thí nghiệm. Nhưng từ trước đến nay những yêu quái mà họ bắt được quá yếu nên Kaito quyết định triệu hồi đội lính đánh thuê thần chết bắt những yêu quái mạnh hơn để hoàn thành thí nghiệm. Đám lính đánh thuê thần chết bọn họ tổng cộng có 4 người, trên đường đi làm nhiệm vụ vô tình bọn chúng cảm thấy có yêu khí. Đúng lúc Yeo Hee đi ngang qua, nghe nói ăn thịt người cá có thể trường sinh bất lão, bọn chúng ai cũng thèm khát nhưng hôm nay có nhiệm vụ nên Yeo Hee tạm thời được an toàn. 4 người đến trước mặt Kato, bọn họ còn có một đội trưởng nhưng tên đội trưởng này nay đây mai đó thoát ẩn thoát hiện, hắn đã đến kinh thành trước đồng đội nhưng không ai biết hắn hiện đang ở đâu. Kato giới thiệu cho nhóm đánh thuê hắn đang là một thí nghiệm biến yêu quái Triều Tiên thành vũ khí chiến tranh của đế quốc Nhật Bản. Nhiệm vụ của họ là đi bắt yêu quái, ngoài bắt yêu quái ra mục đích chính của Kato là đuổi cùng giết tận yêu quái. Hắn phải diệt trừ yêu quái Triều Tiên và tín ngưỡng dân gian, xóa bỏ tinh thần Triều Tiên. Vì sự kiện này mà gần đây kinh thành Joseon không được yên bình.
Một đám thần linh bản địa đến trước mặt bà Tataluipa biểu tình vì có rất nhiều thần linh mất tích. Vùng đất họ ở cũng bị uy hiếp, những thần linh này không còn nơi trú ẩn muốn tìm bà Tataluipa đòi công bằng nhưng bà chỉ lo việc sống chết. Những chuyện này không phải chuyện của bà không nói lời nào còn thần linh muốn làm loạn. Cuối cùng vẫn là ông chồng đứng ra làm sứ giả hòa bình đưa số thần linh bản địa này đến Mizongak nhờ Lee Jeon giúp mình giải quyết việc dân sự. Thần linh chiếm Mizongak xếp hàng khắp mọi mặt trận và trong số họ đã có một kẻ trong nhóm lính đánh thuê thần chết lẻn vào. Jeon và Hongju ngồi nghe họ kể lể nỗi khổ của mình. Nỗi khổ của họ đủ mọi thể loại các kiểu con đà điểu. Ví dụ thần giếng nước giếng của bà có tác dụng chữa bệnh nhưng con người gần đây nói nước giếng có mùi lạ. Lee Jeon cũng cạn lời bà nghĩ chúng tôi sẽ giúp bà thay sang nước máy sao. Hongju hạ lệnh tìm giếng mới cho bà. Có thần linh mất đất chỉ là vì quá béo không chui vào được lọ gốm. Hongju phất tay dặn dò mua lọ gốm Gucci mới cho ông. Sau một ngày giải quyết rắc rối cho các thể loại nỗi khổ của thần linh Lee Yang và Hongju mệt hết cả người. Jeon thấy có điều bất thường, rất nhiều thần linh tự dưng biến mất, hình như có người cố tình. Trước kia Hongju nghe ngóng được Kato đang tiến hành thí nghiệm gì đó. Jeon mới nhớ ra anh với tên Kato từng nói chuyện với nhau. Khoảng thời gian này Mizongak trở thành nơi tụ tập của thần linh, không ít thần linh chọn nơi này làm nhà bác sĩ Gu và thuộc hạ đẹp trai trung thành của Hongju đau bụng đến đêm thay nhau canh nhà xí. Bọn họ không chú ý đến con ma nữ trong nhà xí. Thuộc hạ của Hongju còn ngắt một bông hoa bỏ vào nhà sĩ cho đỡ mùi, ngay sau đó liền bị ma nữ kéo xuống hố phân. Anh được vớt lên khắp lượng mùi thối nồng nặc. Biết được chân thân của Jeju là một con chó Jindo quý hiếm, anh không muốn hai người bạn cùng phòng nói với Hongju biết vì anh sợ mất mặt. Nói gì chứ anh trai thổ phỉ kia là vua giữ bí mật nên là vừa hứa xong là anh đi nói với Hongju ngay. Biết được đầu đuôi câu chuyện, đến trước cửa nhà xí dùng vật trừ tà ép ma nữ hiện thân. Chỉ trong giây lát trong nhà xí có tiếng hét thất thanh. Mở ra nhìn ma nữ đã hiện thân dùng đạn phân thần trưởng tấn công Hongju. Người bị phân ném chúng sẽ bị vận đen bám theo và rất chi là hôi. Hongju vẹo người tránh phân, khi hết phân để ném thì Hongju liền nhảy tới đó tóm lấy đầu ma nữ. Thì ra ma nữ này là thần cai quản nhà xí. Cô ta thấy Mizongak không có gian thần nên quyết ở lại đây. Cô ta kéo Jeju xuống hố phân là vì anh tặng hoa cho cô. Ma nữ rung động vì từ lúc còn sống tới lúc mất đi đây là lần đầu được trai đẹp tặng hoa nên muốn ở bên Jeju mãi mãi. Mà nếu vẫn muốn tiếp tục ở lại đây thì ma nữ có một trao đổi. Cô ta nói với Hongju một bí mật. Nghe thiên hạ ma quỷ nói hòn đá hộ mệnh và cây thước vàng đang trong tay Lee Jeon. Nghe thấy vậy Hongju nhân lúc Jeon không có ở nhà liền lục tìm phòng anh nhưng không tìm được bảo bối gì cả. Mu Yang cũng cần hai thứ này. Anh cầm một cái gương đồng đào mộ anh trai. Anh chuẩn bị trộn xương với đất, rết núi, rắn với nhện rồi nấu lên đây. Đây là công đoạn để chuẩn bị cho thuật phản hồn. Mu Yang lấp gương đồng xuống đất, rạch bàn tay của mình nhỏ máu lên trên. Không lâu sau đào gương lên, hồn phách của anh trai hiện lên trong gương. Cuối cùng thì Mu Yang cũng nói chuyện được với anh trai. Anh ôm gương và được linh hồn anh trai trong gương nói muốn để anh ta sống lại thì phải có được đá hộ mệnh và cây thước vàng. Mu Yang đã hiểu ra và anh sẽ không từ thủ đoạn giúp anh trai đoạt lại hai bảo vật này. Ở bên này Lee Giang đến nghe Yeo Hi hát, anh cứ canh cánh trong lòng rằng tương lai mình sẽ chết vì Jeon. Anh cũng nghĩ điều đó là đúng vì anh trai gần đây đối xử tốt với mình. Anh cho rằng điều này là do áy náy. Vẫn chưa đợi Yeo Hi hát xong Lee Giang đã vội vã rời đi trong cơn mưa ngâu. Yeo Hi cầm ô đuổi theo anh giận cá chém thớt bực tức hất tay cô. Anh định sẵn là người cô độc nhưng Lee Jeon và Yeo Hi đã khiến anh trở nên yếu đuối và bắt đầu yêu đời. Anh ghét cảm giác được thương hại. Yeo Hi lại kiên định nói với Lee Giang trốn tránh mới là kẻ hèn nhát. Nói xong cô ôm lấy anh mong anh đừng trốn chạy nữa. Cô đưa anh về tiệm thay quần áo sạch sẽ. Yeo Hi đã phải lòng Lee Giang. Cô một lòng muốn gả cho anh khuyên cô hãy bỏ ý định này vì một khi anh chết rồi cô sẽ chỉ còn một mình. Yeo Hi không sợ chết, cô đã chuẩn bị chống lại mọi thứ để bảo vệ anh. Nghe những lời chân thành từ cô, thấy vậy Lee Giang không đẩy cô ra mặc cho cô dựa vào người mình, mong chờ tương lai tươi đẹp. Còn Lee Giang lại vô cùng suy. Anh lúc nào cũng nghĩ đến chuyện mình sống không còn lâu nữa. Anh thất thần đi về thì thấy thần linh đang chơi cá cược tuổi thọ. Rất nhiều thần linh thua sạch tuổi thọ với tên quỷ bị cắm hai sừng kia. Ở đây ông lão mời Lee Giang lên chơi một ván. Anh như ma xui quỷ khiến tham gia cá cược, kết quả thua sạch. Lee Giang thua đến nổi giờ chỉ còn lại một ngày tuổi thọ. Quay về Mizongak, ngọn nến tuổi thọ của anh sắp tàn. Jeon biết được liền tìm quỷ một chân để tính sổ mong lấy lại tuổi thọ của em trai mình. Nhưng trước khi bắt đầu ván cược, quỷ một chân check bờ Zophai thì thấy tuổi thọ của Jeon chỉ còn 52 năm. Jeon ung dung nói trong tương lai anh sẽ chết cùng một cô gái người trần mắt thịt. Ván cược bắt đầu, ván đầu tiên cược 10 năm Jeon liền thua. Rồi ván thứ hai Lee Jeon lại cược 12 năm. Jeon lại thua tiếp, anh tiếp tục cược 20 năm. Vào lúc lật bài Jeon tóm lấy tay của hắn rồi nhanh tay chặt bàn tay của hắn. Jeon phát hiện một lá bài trong tay hắn, thì ra hắn chơi bẩn nên mới thắng hết lần này đến lần khác. Quỷ một chân thấy bị vạch trần liền cầu xin trả lại bàn tay vì không có tay thì không thể cờ bạc được nữa, thà như thầy huấn chỉ bị có nửa ngón thôi. Jeon yêu cầu quỷ một chân chơi một ván công bằng, nếu mình thắng gửi một chân phải trả lại toàn bộ tuổi thọ hẳn đã lấy của mọi người ở đây. Cược bắt đầu lại từ đầu, tên này bắt đầu dùng đòn đánh vào tâm lý. Quỷ một chân mặc kệ lá bài trong bạn bao nhiêu số, ngạo nghễ cược hết dù đôi khi nút còn chẳng có. Jeon lắng lo vì đây là trận chiến một mất một còn, hết lần này tới lần khác cũng không theo và bỏ lỡ rất nhiều cơ hội. Cứ như vậy qua vài ván Jeon không theo khiến người xung quanh bắt đầu bàn tán nghĩ rằng Sơn Thần là kẻ nhát gan. Ở ván tiếp theo vào lúc Lee Jeon do dự không quyết,
Còn Lee Giang gục xuống, nội tâm Jeon do dự có nên liều một ván. Ông lão đánh thuê mà Kato cài vào bên cạnh xúi anh cực theo và kêu mọi người đồng thanh ủng hộ. Vì ông ta biết Jeon là một yêu quái rất chi là pro mắc trên, ông ta muốn dùng cách này để diệt trừ anh. Cuối cùng Jeon quyết định cược theo. May mắn là ván này anh thắng rồi, quỷ một chân thua sạch sành xanh. Lee Jeon giúp toàn bộ thần linh lấy lại tuổi thọ mọi người và cũng tha mạng cho tên quỷ một chân hai sừng kia. Họ cùng nhau cảm ơn anh rồi rít. Lee Jeon cũng khuyên mọi người đừng làm phiền bà ta lùi pa nữa. Thời đại đang thay đổi, cách sinh tồn của bọn họ cũng sẽ thay đổi theo, phải học cách chung sống với thế giới mới và con người. Lee Giang cũng có lại sức sống sau chuyện đó. Jeon nói với em trai anh thắng là nhờ anh chơi bẩn vì lá bài anh ta đã lấy trong tay tên kia trong lúc chặt tay hắn. Lee Giang muốn biết trong tay tương lai sẽ xảy ra chuyện gì. Lee Jeon lấy điện thoại cho Lee Giang xem video Lee Giang tự quay lại trước khi chết. Anh cũng biết được trong tương lai là mình tự nguyện chết để bảo vệ anh trai. Trong lòng cũng thanh thản hơn nhiều, hai em làm lành với nhau và hiểu nhau hơn. Eo Hee nghe tin anh sắp chết cũng vội vã chạy đến ôm anh khóc lóc. Lee Jeon nhìn em mình mấy trăm năm nay cuối cùng đã thoát ế cũng mừng thầm trong bụng. Tối đến bọn lính đánh thuê thần chết bắt đầu làm nhiệm vụ bắt và giết các thần linh ở nơi đây. Trong quá trình làm nhiệm, Yuki nghe ngóng bởi các ma quỷ nơi đây rằng Mizongak có bảo vật liền thông báo cho Iato. Anh thấy các thần linh nơi này chết rất nhiều, anh cũng định xuôi tay nhắm mắt mà bỏ qua, nhưng sự việc này quá nghiêm trọng khiến một kẻ không thuộc thời đại này như anh quyết định nhúng tay vào. Hongju đi đến gặp Kato để tự nguyện giao bảo vật mà Jeon cất giữ. Cô làm vậy là để bảo vệ các cô gái ở Mizongak của mình, nhưng cô không hề khờ mà giao bảo vật cho Kato. Cô đã gặp Jeon để nói về bảo vật và anh vẫn luôn giấu bảo vật trong phòng của Hongju, nên nguy hiểm nhất chính là nơi an toàn nhất. Hongju cũng biết bảo vật này vô cùng quan trọng với Jeon, là thứ giúp Jeon trở về nhà. Mới đầu Jeon đến thời đại này là để lấy về hòn đá trấn thủ. Hongju giả vờ giao dịch với Kato nhưng mục đích chủ yếu của cô là nguồn kéo dài thời gian. Chỉ cần có được bảo vật cô có thể đưa thuộc hạ của mình đến bình nguyên vô tận. Rất nhanh tên Kato đã hạ lệnh cho đội lính đánh thuê thần chết cướp bảo vật trong tay Lee Jeon. Ngoại trừ tên này và Hongju thì Mu Yang cũng muốn có được viên đá trấn thủ để khiến anh trai sống lại. Lúc này đội lính đánh thuê thần chết đi khắp nơi làm chuyện xấu, chúng hành hạ giết hại yêu quái trên lãnh thổ Triều Tiên. Jeon quyết định trước khi về sẽ giết chết tất cả những yêu quái đến từ Nhật Bản, mà có vẻ như đây cũng chính là lý do bà ta lùi pa đưa Jeon đến thế giới này trên. Để nghênh chiến một trận gia hình gia hài, Jeon chuẩn bị rời khỏi Mizongak đến ở khách sạn VIP Pro. Jeon vốn dĩ định chiến đấu một mình nhưng Lee Giang lại một mực muốn đi cùng anh trai. Hai anh em chuẩn bị rời khỏi Mizongak cùng với cả Hongju. Lúc đi đến khách sạn Panda, Hongju đi theo hai người. Sau một đêm suy nghĩ, Hongju không nỡ để Lee Jeon đi. Cô quyết định tạm thời đóng cửa Mizongak, dẫn theo tất cả các cô gái đến khách sạn ở cùng với Jeon và Lee Giang. Nhưng mục đích thật sự của Hung Chu không phải như thế, vì tranh giành bảo vật. Cô đưa mọi người đến đây ở cùng là vì sợ tên Kato sẽ phục kích Mizongak, và đưa họ đến đây là vì bảo vệ cho bọn họ. Còn về kế hoạch của Hongju, cô định nhân lúc Lee Jeon và Mu Yang đánh nhau mà nhanh cái tay cướp lấy bảo vật. Bên phía đội lính đánh thuê thần chết, chúng lại tiếp tục giết hại yêu quái ở đây. Chúng đến cửa hàng trang phục, hai bên nhận ra thân phận của nhau. Đội lính đánh thuê thần chết ra tay với bà chủ nơi đây nhưng rồi lại thôi. Bà vô cùng sợ hãi vì bà với Eo Hee rất thân với nhau nên bà khuyên Eo Hee những ngày gần đây đừng đi ra ngoài. Có một đám yêu quái Nhật Bản đang gây chuyện ở đây, hiện tại chúng đã đến khách sạn Panda. Eo Hee nhớ ra dạo gần đây Lee Giang cũng ở trong khách sạn đó. Cô lo cho Lee Giang sẽ gặp nguy hiểm, lập tức chạy đến đó. Bây giờ tất cả các thế lực đều đã tập hợp đầy đủ tại khách sạn Panda Moon. Đội lính đánh thuê thần chết cũng vào ở trong khách sạn. Jeon, Lee Giang, Hongju và những cô gái ở Mizongak sống ở lầu 3. Còn Mu Yang sống ở tầng 4 trên phòng 403, biệt đội lính đánh thuê thần chết ở phòng kề bên 404. Mu Yang còn đưa Dạ Xoa trước đó bị nhiễm bệnh đến để gây rối nhiễu nơi này. Tất cả các thế lực đã có mặt đầy đủ, một trận xích bích giữa ba thế lực chuẩn bị diễn ra. Jeon nhận ra những thế lực trong khách sạn đã dục dịch hành động. Mọi người đều đến đây vì bảo vật bí ẩn, tập hợp đồng đội lại thương lượng kế hoạch. Mục tiêu đầu tiên của anh chính là đội lính đánh thuê thần chết. Jeon định lôi kéo Hongju và Mu Yang liên thủ, cùng mình biến chuyện này thành cuộc chiến giữa đội lính đánh thuê thần chết và Sơn Thần. Nhưng muốn thực hiện điều này không hề dễ chút nào, tất cả mọi người đều muốn có được bảo vật. Mu Yang một lòng muốn giành lấy bảo vật để cứu anh trai. Hongju lựa chọn hàng đầu của cô là sự an toàn của các cô gái ở Mizongak, nên cô không thể nào liên thủ với Lee Jeon đối đầu với nhóm lính thuê được. Điều này Jeon biết rất rõ, anh tự có cách giải quyết cục diện này. Trong khách sạn mọi người bắt đầu hành động. Jeon dặn bác sĩ Gu đúng 7 giờ tối cắt điện của khách sạn. Như vậy có thể khiến những người khách khác ở yên trong phòng, tránh những người vô tội gặp nạn. Tiếp đến anh nhờ Lee Giang đi chuyển lời cho Mu Yang và Hongju, nói với hỏi rằng Lee Jeon ở phòng 404 chờ họ. Lúc Lee Giang vừa chuyển lời cho Hongju chuẩn bị đi tìm Mu Yang thì Eo Hee đến khách sạn. Lo lắng cho sự an toàn của Eo Hee định đưa cô đến nơi an toàn. Lúc này bóng điện ở trong phòng khách sạn bắt đầu chớp nháy, sau đó lập tức tắt đi. Jeon đến trước cửa phòng 404, đội lính đánh thuê thần chết phát hiện ra có người đến gần. Jeon gõ cửa không thấy ai trả lời, anh bèn đẩy cửa vào thì lạ là trong phòng trống không. Lee Jeon biết đám người đó vẫn chưa rời đi, anh nhìn ngó xung quanh thấy bức tranh trên tường có chút kỳ lạ, anh đưa tay chạm vào bức tranh, sau đó bị đưa vào thế giới trong tranh. Hóa ra có một con yêu quái sử dụng phép thuật trên bức tranh lừa Jeon vào trong thế giới ảo. Trong khách sạn, Mu Yang thả Dạ Xoa ra đi càn quét cả nơi này. Những cô gái ở Mizongak xém nữa bị giết hại, may mà cấp dưới của Hongju ở lại dùng tính mạng của mình để bảo vệ các cô gái xinh đẹp này.
Anh kịp thời xuất hiện lúc Dạ Xoa bên ngoài cứu các cô, một mạng. Dạ Xoa tiếp tục giết hại những người vô tội trong khách sạn. Nó đi đến sảnh khách sạn tấn công tất cả những người ở nơi đây. Ngày càng có nhiều người bị truyền nhiễm, chỉ trong chốc lát khách sạn ngập trong mùi máu và hỗn loạn. Mà Lee Giang dẫn theo Yeo Hee tiếp tục chạy khắp nơi tìm chỗ trốn. Nhân lúc hỗn loạn, Hong Ju và Mu Yang đến trước cửa phòng 404. Mu Yang để cửa vào trước, còn Hong Ju ở phía sau nở một nụ cười quỷ dị. Mu Yang cũng bước vào thế giới ảo. Anh tìm thấy Jeon, nói cho Jeon biết mình đưa Dạ Xoa đến đây. Lúc này nó đang ở trong khách sạn hành hung bừa bãi Lee Giang và cô người yêu bé nhỏ có lẽ đang gặp nguy hiểm. Nếu Lee Jeon muốn cứu em trai thì mau đưa ra bảo vật ra, nhưng Jeon không đồng ý vì Lee Giang là nửa người, nửa hồ ly nên không hề yếu đuối, không dễ bị yêu quái hạ gục. Hơn nữa Lee Giang còn phải bảo vệ cô gái mà mình yêu, như vậy anh sẽ mạnh mẽ hơn nữa. Nói xong, Lee Jeon và Mu Yang đánh nhau vào lúc hai người tranh giành bảo vật. Hong Ju xuất hiện nhân cơ hội lấy bảo vật đi mất. Jeon và Mu Yang lập tức chia nhau đuổi theo. Hong Ju mai phục ở nơi chắc chắn Lee Jeon sẽ đi qua, dùng một đòn hạ gục anh, nhưng vừa quay đầu lại bảo vật đã bị Mu Yang cướp mất. Hong Ju lập tức đuổi theo cô, cố ý bị ngã khiến Mu Yang vô cùng lo lắng, vội chạy ngược lại hỏi thăm. Hong Ju liền cầm đá đập thẳng vào đầu Mu Yang, dù anh bị đánh cũng không làm gì được. Ai bảo Hong Ju là điểm yếu của anh. Hong Ju đang định lên số chạy đi thì bị Jeon hạ gục lấy mất bảo vật. Hong Ju không phục, dùng dây quấn lấy chân Jeon không cho anh chạy thoát, sau đó kéo anh về phía cô. May mà Mu Yang kịp thời chạy đến chém đứt roi. Lúc này đột nhiên xuất hiện một màn xương trắng xóa. Jeon phát hiện ra nguy hiểm vội vàng báo các bạn bịt mũi lại. Lúc này một tên hói trong nhóm lính đánh thuê thần chết xuất hiện sau lưng họ. Hai người kia không kịp bịt mũi lại nên đều phun máu tươi do trúng độc, chỉ có tên hói kia mới có thuốc giải. Hắn lệnh cho họ giao bảo vật ra, không thì hai người kia sẽ mất máu mà chết trong đau đớn. Jeon giả vờ đưa bảo vật, nhân lúc tên hói nhận lấy, Hong Ju lao lên nộ lông cước hắn. Bọn họ dùng bạo lực để cướp thuốc giải. Lee Jeon và Mu Yang ấn hắn xuống đất. Hong Ju liền lấy công cụ bạo hành hỏi cung yêu quái ra. Dù hắn bị thương nhưng hắn vẫn phun ra một thứ chất độc bay về phía Hong Ju, may mà Jeon nhanh chân chắn trước mặt cô. Hong Ju nổi giận ra tay trừng trị cho hắn chết ngay tại chỗ. Trước khi chết hắn đã kịp ra tín hiệu gọi đồng bọn của mình. Ba người vội vàng rời khỏi nơi này, nhưng cho dù đi thế nào cũng quay về điểm xuất phát. Bọn họ đã bị mắc kẹt ở đây vì trúng độc. Hong Ju và Lee Giang ngày càng yếu đi, tầm nhìn ngày càng mờ nhạt, thuốc độc còn dữ dội hơn bọn họ nghĩ. Lúc này Yuki xuất hiện, cô ta tặng cho Jeon một người tuyết, bày tỏ tình cảm mến mộ của mình với idol đẹp trai xinh xẻo da trắng. Nói xong còn định lao lên hôn anh. Hong Ju nén cơn đau đẩy Yuki ra tuyên bố chủ quyền với Lee Jeon. Hai cô gái đấu đá nhau vì trai đẹp, xem hai mới có được Jeon. Trong lúc đánh đá nhau vì cờ rút thì hai con yêu quái khác gọi Yuki về. Cô ta lập tức bỏ đi vì đội trưởng không thích cô ta hành động một mình. Jeon đuổi theo đối phương, anh giơ nắm đấm, lúc bị cô ta nắm lấy cô ta thì chuyển phép thuật Wings Echatit. Lee Jeon liền cảm thấy cổ tay như bị đóng băng, thì ra Yuki là tuyết nữ, một con yêu quái băng. Lee Jeon đề nghị giao dịch với cô ta. Anh có thể đưa cây thước vàng cho cô ta, nhưng cô ta phải đưa thuốc giải cho anh. Hai người kẻ đẹp trai người đáng yêu giao dịch thành công. Jeon đem thuốc giải về Hong Ju định lấy thuốc. Jeon lại đưa ra điều kiện. Anh yêu cầu Hong Ju với Mu Yang cùng hợp sức để đánh đám yêu quái kia để có cơ hội sống sót cao. Hong Ju lập tức đồng ý, còn Mu Yang từ chối uống thuốc. Jeon nói rằng tuyết nữ không chế băng tuyết, còn Mu Yang có thể khống chế lửa, anh cần Moang đối phó băng nữ. Sau khi hồi phục sức khỏe, ba người bàn bạc đối sách. Jeon quyết định lấy mình làm mồi nhử lấy thân thử nghiệm. Trước lúc Jeon xuất phát, Hong Ju ôm lấy anh ra vẻ không nỡ. Thật ra Hong Ju khá tinh danh, trong lúc đó đã nhanh cái hand lấy túi bảo vật trên người Jeon. Một mình Jeon hành động gặp được ông lão trong nhóm tử thần. Lee Jeon nhớ từng gặp ông ta ở ván cá cược. Trước kia ông ta đóng giả thành thần đất, nói chân mình bị thương nhờ Jeon cõng như một đoạn. Jeon nói sẽ cõng ông ta rời khỏi đây, nhưng quay người liền rút kiếm, thì ra Jeon phát hiện trên người tên này có mùi giống tên hói khi nãy, vì vậy biết được thân phận của ông ta. Ông không che giấu thân phận mà nhảy lên người Jeon. Mắt anh nhìn vào mắt lão ta, sau đó phun khói đen bao vây hai người. Khi tắt khói, Lee Jeon và lão ta đã phán đổi cơ thể. Đây là phép thuật thần bí của ông ta. Sau khi có được thân phận của Jeon, ông liền tìm bảo vật trên người Jeon nhưng không phát hiện ra gì. Jeon nhận ra nhất định là Hong Ju đã lấy bảo vật. Nhân lúc anh không đề phòng, lão già cũng đoán được bảo vật đang trên người đồng bọn Jeon. Lão ta liền đến trước mặt Mu Yang và Hong Ju nói mình đã tìm được nơi ẩn thân của đám yêu quái, còn nói sẽ đưa hai người đến đó bắt yêu quái. Lúc này Mu Yang và Hong Ju không biết người trước mặt là Lee Yang Fake, còn Jeon hàng Ryan thì gặp được Okama và tuyết nữ. Jeon nhận ra anh đang trong cơ thể lão già, đây có lẽ là cơ hội tốt. Thế là Jeon chủ động lên trước. Tuyết nữ phát hiện cơ thể lão già bị thương. Lee Jeon trả lời là bị hồ ly tấn công nhưng lại bị hai tên đồng bọn chế nhạo. Okama cảnh giác nghi ngờ thân phận của lão vì ai biết được trước mặt là Ryan hay Lee Jeon. Dù gì ông ta giỏi nhất là hoán đổi cơ thể. Lee Jeon vội đâm lao nói hồ ly rất hiểu biết về yêu quái, nói mình nắm được điều này nên đề phòng từ trước. Tuyết nữ với Okama cũng không nghi ngờ lời của Jeon. Anh may mắn qua mắt được chúng, nhưng với tình hình hiện tại Tuyết nữ đang suy nghĩ có nên nói với đội trưởng. Anh liền nghi ngờ nhân sinh vì tưởng lão già này chính là đội trưởng, nhưng hóa ra captain của băng nhóm này lại là người khác. Khách sạn lúc này không khác gì địa ngục khi xung quanh toàn là quỷ Dạ Xoa. Lee Giang nắm tay Yeo Hee lom rom rời đi, tìm được một căn phòng trống, anh dặn dò Yeo Hee hãy ở yên để anh đi cứu người. Khi anh quay lưng đi thì Yeo Hee đã bị một con Dạ Xoa trong phòng cắn vào cổ. Anh giúp cô hút hết máu độc trong người, cô vội vàng đẩy anh ra.
Lee Giang lấy ra đôi nhẫn mình đã chuẩn bị trước đeo cho cô. Yeo Hee rất cảm động nhưng cô vẫn không kìm được chất độc đang lan trong người mình. Cô vẫn còn vài điều ước khi lúc trước Lee Giang hứa sẽ thực hiện cho cô. Cô ước Lee Giang hãy rời bỏ căn phòng này và bỏ cô lại. Anh nghe nhưng không đồng ý, anh nhất quyết phải ở cùng cô. Yeo Hee hy vọng nếu cô trở thành Dạ Xoa thì anh phải tự tay giải quyết cô. Anh vẫn không đồng ý, vì anh đã xem coi cô là người phụ nữ của mình, anh sẽ nguyện chết cùng cô. Yeo Hee sau đó thì cũng ngất đi vì chất độc. Bác sĩ Gu và Jeju đến phòng khi nghe Yeo Hee bị cắn nguy hiểm tới tính mạng. Trước đó Jeju tình cờ nghe được cuộc trò chuyện của Hongju với Mu Yang. Nếu bị Dạ Xoa cắn dùng nhụy hoa của hoa diên vĩ nấu nước uống là có thể chữa khỏi. Nghe thấy vậy bác sĩ Gu nhớ tới ở nhà bếp khách sạn có loài hoa này, thế là bọn họ mạo hiểm đi lấy hoa. Bọn họ xuyên qua sảnh lớn, khắp sảnh lớn toàn là Dạ Xoa khát máu kinh tởm. Lee Giang thăm dò Dạ Xoa, anh đến trước mặt một con nín thở giữ yên lặng. Dạ Xoa đứng sát gần anh nhưng không phát hiện ra anh. Anh nhặt một lọ thủy tinh ném đi tạo ra tiếng động thì tất cả Dạ Xoa đều chạy về phía tiếng động. Lee Giang nhận ra Dạ Xoa không thể nhìn thấy, chỉ hành động dựa theo tiếng động, thế là anh lên kế hoạch hành động. Lee Giang cho bác sĩ Gu đến nhà bếp lấy hoa diên vĩ, còn anh với thằng Ní Ná sẽ di chuyển đến máy hát để dẫn dụ Dạ Xoa. Lee Giang với thằng Ní lặng lẽ di chuyển tới máy hát, đi xuyên qua đàn Dạ Xoa. Bọn họ gặp được người sống sót duy nhất là học trò của bậc thầy thôi miên. Anh học trò xin Lee Giang giúp đỡ, núp phía sau anh. Giữa đường anh ta thấy sư phụ của mình thì liền gọi một tiếng sư phụ, quay người há hốc mồm. Anh học trò không ngờ sư đã bị lây nhiễm, anh ta sợ hãi hét lên tạo ra tiếng động lớn. Dạ Xoa lập tức xông đến Lee Giang, hết đường chạy liền vác máy hát trốn vào phòng, vội khởi động máy hát dụ Dạ Xoa vào trong phòng. Cậu học trò với thổ phỉ ra sức chặn cửa, chặn toàn bộ Dạ Xoa ở trong phòng, nhưng anh học trò tham sống sợ chết bỏ chạy giữa chừng khiến Dạ Xoa lao ra. Thấy vậy Lee Giang xông lên dùng cơ thể chặn trước cửa. Anh bị vô số Dạ Xoa cắn vào khiến vết thương chi chít trên cơ thể. Lúc này bác sĩ Gu đang chạy đến nhà bếp, khó khăn lắm mới lấy được lọ hoa diên vĩ. Bỗng một con Dạ Xoa xông lên vì đánh được hơi người. Lọ hoa diên vĩ trong tay anh rơi xuống đất, anh không dám phát ra tiếng động, anh vươn tay nhặt lọ hoa diên vĩ rồi thận trọng rời đi. Sau đó tập hợp với Lee Giang, bọn họ lập tức chạy về phòng. Còn tên học trò nhát gan mắc kẹt trong đám Dạ Xoa, toàn bộ Dạ Xoa xông đến cắn xé anh ta. Yeo Hee được các cô gái ở Mizon Gác chăm sóc, cô vẫn còn thở không phát bệnh, nhưng một khi tắc thở thì cũng sẽ biến thành Dạ Xoa. Trong khi đang trên bờ vực tắc thở, một cô gái chuẩn bị ra tay với cô. Chuyển cảnh quay lại sảnh khách sạn, vô số xác Dạ Xoa chết. Anh học trò đứng dậy ngạo nghễ giữa đám Dạ Xoa, anh ta không bị lây nhiễm mà giết được toàn bộ chúng. Vuốt tóc vuốt tai nở một nụ cười nham hiểm. Chuyển cảnh vào thế giới trong tranh, lão già dưới thân xác của Jeon đã đi tìm Hongju và đi tới giằng co nhằm lấy lại bảo vật. Hongju một cô gái đanh đá nên liền không chịu và đấm cho ông ta ngã rồi còn bóp cổ ông ta. Trong lúc đó tên mập đã tới đánh lén Hongju, còn Yuki thì đối phó với Mu Yang. Jeon do ở trong cơ thể lão già yếu đuối bị thương nên không thể làm gì mà chỉ trốn một góc để dò la tình hình. Hai bên bắt đầu giao chiến nhưng tên kia thân xác mập mạp nhưng lại đọ sức không lại Hongju. Lão già liền chế giễu anh, hắn ta liền tới nắm cổ ông lên, sau đó ông ta mới nói mình mới chỉnh là hàng Ryan. Định đấm cho ông ta một cú ra hình ra hài thì Hongju bắt tay hắn lại và bảo Jeon Fake ra tay giết hắn. Nhưng Jeon Fake không làm theo lời mà ngược lại còn chém cô. Lúc này cô và Mu Yang mới biết Ion này là hàng giả. Thấy Hongju bị thương, Mu Yang vô cùng lo lắng. Yuki nhân lúc đối thủ phân tâm liền bắt lấy tay anh và đóng băng. Hongju một mình cân 3 nhưng sức người có hạn và bị Yuki đóng băng. Mu Yang giã đông bằng phép thuật của mình và lòn lòn sau lưng Yuki đâm cho cô một nhát. Tên mập cũng lao lên tấn công nhưng thân pháp của hắn chậm chạp vẫn không địch nổi Mu Yang. Anh đã hết sức lực nhưng vẫn dùng hết sức để đi tới gã đông cho Hongju. Tên mập liền tới cản anh lại, dùng sức siết chặt bụng anh. Yuki biết Mu Yang có pháp thuật lửa nên lệnh cho lão già hoán đổi cơ thể với anh ta. Nhưng trước khi hoán đổi, cô ta còn kỹ càng dùng kiếm đâm vào cơ thể Jeon. Jeon Ryan nhìn bọn chúng hành hạ cơ thể mình khiến anh vô cùng xót ruột. Lão già lại há miệng ra thả làn khói đen chuẩn bị hoán đổi thân xác một lần nữa thì Jeon lao ra chặn lại. Thế là cả hai quay về thân xác của nhau. Jeon vừa được đổi lại thân xác liền gọi sét đánh chết lão già chết tiệt trong một nốt nhạc. Yuki và tên mập không làm được gì cả. Jeon lấy lại bảo vật từ tay Yuki. Hai người bọn chúng thấy tình thế bất lợi bèn vội vàng chạy thoát thân. Ba người kiệt sức nằm lăn ra đất, lúc mở mắt ra họ phát hiện mình đang nằm dưới nền của khách sạn Panda. Bọn họ thấy tất cả Dạ Xoa đã bị giết chết. Jeon còn tưởng rằng chuyện này do Lee Giang làm. Ba người quay về Mizon Gác dưỡng thương. Cuộc sống của họ dường như đã quay về trạng thái ban đầu cho đến một ngày nọ, hai anh em đang nói chuyện, Jeon bỗng phát hiện Lee Giang đứng dưới ánh nắng nhưng không có bóng. Lee Jeon cảm thấy chuyện này rất kỳ lạ bèn quay về tìm đồng đội hỏi hai người còn nhớ hôm đó bọn họ quay về như thế nào không. Cả ba người đều nhớ rằng họ tỉnh lại ở khách sạn nhưng không bạn nhớ mình đã về Mizon Gác như thế nào. Cuối cùng Jeon cũng hiểu ra nơi này không phải Mizon Gác, bọn họ vẫn đang bị mắc kẹt ở trong phòng. Sau khi nhận ra điều này, ba người mới thoát khỏi ảo ảnh quay về phòng. Thủ lĩnh đội lính đánh thuê thần chết đã đứng đây đợi từ chiều. Hắn ra lệnh cho Jeon giao ra bảo vật, nào ngờ Jeon lại ngoan ngoãn đưa bảo vật cho hắn. Hóa ra không lâu trước đó khi vào ở trong khách sạn, Jeon đã chạm mặt thủ lĩnh. Lúc đó hắn đã thôi miên Jeon. Sau khi lấy được bảo vật thủ lĩnh để Jeon tỉnh táo lại, tiếp đó hắn lại thôi miên Hongju và Mu Yang để họ tàn sát lẫn nhau. Jeon chỉ có thể đứng bên cạnh nhìn, anh giả vờ tỏ ý phục tùng thủ lĩnh để cho hắn buông lỏng cảnh giác. Lúc này Jeon đột nhiên đọc thần chú, tên mập và Yuki đi đến ôm chặt lấy thủ lĩnh, còn Yuki đóng băng hắn.
Jeon lấy lại bảo vật, tình thế xoay chuyển 360 độ nhanh chóng khiến hắn trở tay không kịp khi vô tình gặp phải thằng Liều. Hóa ra Jeon cũng sử dụng thuật thôi miên khi Jeon đang ở trong cơ thể của lão già. Anh đã thôi miên vào người tên Mập và Yuki. Jeon cầm dao đâm vào tên thủ lĩnh, sau đó ra lệnh cho tên Mập và Yuki bế theo thủ lĩnh leo lên nóc nhà nhảy xuống. Vừa giải quyết được kẻ thù thì Mu Yang xuất hiện giành lấy bảo vật, may mà Jeon cảnh giác nên anh ta chỉ cướp được thước vàng, còn đá trấn thủ vẫn đang ở chỗ Jeon. Anh ta cầm lấy bảo vật chạy trốn nhưng do đang bị thương nặng nên anh ngất ở bên vệ đường. May mà anh được phát hiện và đưa đến chỗ của bà chủ tiệm may chăm sóc cho anh. Sau khi bình phục, Mu Yang chào tạm biệt, trong lòng anh vẫn canh cánh chuyện cứu anh trai. Mu Yang lấy gương đồng ra lúc anh trai xuất hiện. Việc đầu tiên anh ta quan tâm không phải là vết thương của em trai mà chỉ quan tâm Mu Yang có lấy được bảo vật không. Anh chỉ lấy được thước vàng, mặc dù chỉ có một món bảo vật nhưng anh trai của Mu Yang vẫn sốt ruột bảo Mu Yang bắt đầu hành động vào tối nay. Anh ta sốt ruột muốn nhanh chóng tái sinh là có lý do. Lúc này bà ta Lùi Pa đang kể lại chuyện cũ cho Jeon nghe. Bà lấy ra một bức vẽ, người ở trong bức vẽ không có mặt. Mới đầu trên thế gian chỉ có một vị sơn thần chứ không phải là 4 người. Trong bức vẽ này chính là sơn thần đầu tiên, sau đó sơn thần đầu tiên phát điên. Trên thế giới bắt đầu có yêu quái, do đó Diêm La Vương mới giết chết hắn và biến pháp lực của sơn thần đầu tiên thành 4 món bảo vật để ở 4 thời đại khác nhau. Đá trấn thủ và thước vàng là trong số 4 món bảo vật. Hai món bảo vật này không nên xuất hiện trong cùng một thời đại. Chúng sẽ hút nhau như nam châm, cố gắng để hợp nhất với nhau. Bây giờ Mu Yang đã cướp được thước vàng, anh muốn dùng thước vàng để hồi sinh anh trai mình, nhưng người mà anh đánh thức có lẽ không phải là anh trai của anh mà là sơn thần đầu tiên. Lúc này anh ta bên đây đã bắt đầu nghi thức hồi sinh. Bà ta Lùi Pa không ngăn cản là vì chỉ có hồi sinh sơn thần đời đầu mới có thể thực sự bắt giữ hắn. Vậy nên họ buộc phải mạo hiểm một phen. Mu Yang kết thúc nghi thức cuối cùng, anh trai cũng xuất hiện trước mặt anh. Mu Yang kích động ôm lấy anh trai nhưng anh không biết rằng sau lưng anh 10 ngón tay của anh trai có đen xì vô cùng đáng sợ. Anh ta ôm Mu Yang ngày càng chặt đến mức Mu Yang không thể nào thở được. Lúc này hắn mới thừa nhận hắn không phải là người anh trai mà anh ngày đêm mong nhớ. Nói xong, sơn thần đầu tiên chạm nhẹ vào trán của Mu Yang. Anh lập tức ngã ngược về phía sau, trái tim anh cũng ngừng đập. Cảnh tượng trước mắt ngày càng đen tối và anh đang dần dần chết đi. Trong đầu Mu Yang xuất hiện nhiều hình ảnh khác nhau, anh nhớ lại hồi nhỏ ngây thơ hồn nhiên, nhớ đến Hongju và muốn gặp Hongju lần cuối, muốn sống tiếp. Jeon sau khi biết được sự thật dốc hết sức chạy đến chỗ Mu Yang. Lúc này tính mạng của anh ta như đèn treo trước gió, anh gắng chỉ để lại một câu mong Jeon chăm sóc tốt cho Hongju. Sau đó anh ta chìm vào giấc ngủ sâu trong vòng tay của Jeon đến giây phút cuối cùng. Mu Yang ai mới là bạn, ai mới là bè. Người lúc nào cũng ở bên cạnh anh đó chính là Jeon. Cùng lúc đó bên phía cô gái ở Mijon Gác chuẩn bị giết Yeo Hee thì Lee Giang kịp thời trở về cho cô ấy uống thuốc giải và ở bên cạnh chăm sóc cô không rời nửa bước. Nhờ vậy mà Yeo Hee mới không bị biến thành dạ xoa. Sau khi bình phục, hai người đi ra ngoài hẹn hò, cả quá trình luôn có một người phụ nữ mặc đồ đen theo dõi bọn họ. Nhân lúc Lee Giang đi mua đồ, cô ta đến gần Yeo Hee và đâm cô ấy. Người phụ nữ ấy chính là Yuki. Cùng lúc đó tên Mập cũng chặn đường, thuộc hạ của Hongju. Lee Giang mua đồ xong quay về thì không thấy Yeo Hee đâu hết, chỉ thấy hộp hạc giấy của cô bị rơi vỡ. Jeon ở gần đó phát hiện một người tuyết nho nhỏ, anh nhận ra chuyện này là do đội lính đánh thuê thần chết gây ra. Bọn chúng vẫn chưa chết, dựa vào vết máu ở hiện trường có thể đoán rằng Yeo Hee không bị thương chí mạng, rất có thể cô đã bị bắt. Lee Giang tự trách mình, nếu như anh không để TCO một mình trên đường có lẽ bi kịch không xảy ra. Anh ta không ngừng oán trách bản thân còn giận dỗi đuổi Jeon đi, đuổi anh về thời đại của anh, đừng quan tâm đến mình nữa. Jeon ôm lấy em trai, hai người hứa với nhau sẽ cùng chiến đấu. Trong lúc bắt đầu trận quyết đấu cuối cùng, Jeon viết cho bản thân ở thời đại này một bức thư, hy vọng khi anh quay về ở thời đại này vẫn cần thần núi hồ ly. Đặc biệt là Lee Giang người cần anh trai ở bên cạnh để dụ Lee. Jeon ở thời đại này quay về, trong thư còn để lại một manh mối, cô ấy đang ở đây. Jeon ở thời đại này hiểu ra cô ấy chính là người yêu của mình, nhất định là người yêu sống lại rồi, thế là anh lập tức quay về kinh thành. Jeon ở tương lai đi gặp Kato, hiện giờ Yeo Hee với Jeju đang trong tay hắn ta. Jeon muốn cứu con tin, còn Kato muốn bảo vật trong tay anh. Thế là hắn đưa ra trao đổi công bằng, chỉ cần hắn lấy được bảo vật thì sẽ tạo ra kết giới bảo vệ Nhật Bản trong chiến tranh. Jeon còn lâu mới ra bảo vệ ra, Kato dường như cũng ngờ được điều này. Hắn nói với anh trò chơi đuổi bắt sớm đã bắt đầu rồi. Thuộc hạ của Kato đến Mijon Gác thông báo cho Hongju với Lee Giang con tin là người phụ nữ của Lee Giang, một người là tay sai đắc lực của Hongju, nhưng chỉ có một người được sống, ai lấy được bảo vật của Jeon trước thì sẽ cứu được người thân trên. Hongju ngấm lệ vì Jeju là tay sai đắc lực của cô, cả đời chỉ trung thành với một người, tình cảm chủ nô của bọn họ vô cùng sâu đậm. Hongju nhất định phải cứu Jeju. Lúc này Jeon quay về xin ý kiến của họ, bỏ mặc người khác hoặc là liên thủ hợp tác. Cuối cùng mọi người quyết định hợp tác, chia nhau ra hành động. Một cô gái giỏi vẽ tranh trong Mijon Gác vẽ chân dung của con tin. Bác sĩ Hu phát huy sở trường hiểu tiếng động vật, cầm chân dung đi hỏi từng loài động vật về tung tích của con tin. Hôm nay là ngày cưới của Eun Ho với anh rể Kato, vì hắn ta muốn tái hôn, đúng là biến thái. Cô bị ép hôn, cô biết kế hoạch của Jeon nên cũng tham gia hành động. Hongju lấy thuốc nổ, các cô gái đóng giả thành phù dâu đi theo Eun Ho đến khách sạn, còn Eun Ho buộc thuốc nổ lên đùi. Nhân lúc trang trí hôn lễ, các cô gái bỏ thuốc nổ vào trong bình hoa đặt ở giữa sân khấu. Hongju đi tìm bà ta Lùi Pa mượn thiên lý nhãn. Bà ta nữ Pa đang đợi đơn vị khách, một lúc sau vị khách đến đó chính là thần núi đầu tiên. Bà ta Lùi Pa không địch lại nổi đối phương và bị cướp mất thiên lý nhãn. Khi Hongju đến, bà ta Lùi Pa đã mất một con mắt.
chuyện đến nước này muốn chấm dứt mọi thứ, Lee Jeon phải đem viên đá bảo vệ về tương lai. Rất nhanh mọi người nghe ngóng được tung tích con tin Hongju và Lee Giang liền đưa người đi ứng cứu. Bọn họ vừa đến nơi, tuyết nữ rút dao kề lên cổ Yeohee. Hongju nhanh như chớp đánh gục tuyết nữ, cứu được Yeohee. Sau đó cô đi tìm Jeju. Anh lúc này đã bị tiêm cây quỷ huyết sáo vào người. Khi bị tiêm vào nó sẽ khiến người ta phát điên. Jeju vì thế mà có lúc tỉnh táo, có lúc hôn mê. Lúc hôn mê trong đầu dường như có tiếng sáo khiến anh vô cùng đau đớn, mất đi lý trí, thậm chí ra tay với Hongju. Hai phe chính tà đang giao đấu. Trong đầu Jeju cảnh tượng bị Hongju lấy đi ký ức lúc anh còn là con chó hiện lên trước mắt. Cuối cùng anh đau đớn hét lớn, tận tay chấm dứt mọi thứ. Jeju chết dần trong vòng tay cô chủ, đến cuối cùng vẫn lo cho an nguy của cô. Cùng lúc này Lee Giang bị tuyết nữ với tên mập tấn công. Anh không địch nổi, hai người bị đánh lên bờ xuống ruộng. Tuyết nữ với tên mập chế nhạo anh bất tài, nói anh không xứng làm em trai của hồ ly, là loại tạp chủng, khiến Lee Giang nhớ tới lúc nhỏ vì dòng máu không thuần chủng mà bị khinh miệt. Yeohee lén dùng dao đâm tuyết nữ nhưng cô cũng không phải đối thủ của tuyết nữ. Và đúng lúc đó Lee Giang nhớ tới lời dặn dò của Lee Jeon. Mặc dù anh là nửa người nửa hồ ly nhưng vẫn là một thành viên của gia đình anh trai vọng Lee Giang hãy tin tưởng năng lực của mình. Lúc Yeohee sắp phải chết, Lee Giang nổi điên lên, hai mắt bật chế độ hiền nhân, sức mạnh tăng lên gấp bội. Chẳng mấy chốc đã đánh bại tên mập, sau đó lại còn dùng thần lực điều khiển con dao đoạt mạng tuyết nữ. Vừa giải quyết xong hai người lại có kẻ địch xông tới. Jeon ở thời đại này xuất hiện một nhát chém chết đối phương. Sau đó Jeon ở thời đại này tìm đến Hongju đang khóc nức nở, đưa cho cô một thứ. Đây là hoa Bisali mà Jeon chơi thắng cậu bé Liễu trong một lần cá cược có thể cứu sống Jeju. Ở khách sạn hôn lễ bắt đầu, Kato dắt tay Eunho đi vào trong. Khi chủ hôn sắp tuyên bố xong, Eunho cướp lấy mic, chúc mọi người yên nghỉ. Kato cảm thấy kỳ lạ, người trước mặt không phải Eunho. Thấy bị hắn phát hiện, Jeon lập tức hiện nguyên hình, từ đầu đến cuối đều là Jeon đóng giả thành, không nói lời nào bắn vào người Kato. Còn thuộc hạ của hắn cũng phát hiện ra Eunho thật, cô cũng rút súng bắn đối phương. Đại chiến lập tức nổ ra, hai phe giao chiến, còn khách quý nhốn nháo bỏ chạy. Eunho với cây Thompson trên tay hóa thân thành Black Widow đánh gục vô số binh lính. Sau một hồi mưa đạn qua đi, chỉ còn lại một mình cha của cô. Cô không giết ông ta mà quay người rời đê, không ngờ ông ta lại bắn cô, còn hét lên rằng Eunho không phải con gái ông ta. Bác sĩ Hu lao ra đỡ đạn cho cô, đưa cô rời khỏi đây. Bác sĩ Hu tiễn Eunho đi, cô biết bọn họ có lẽ sẽ không gặp lại nữa. Hai người bắt tay tạm biệt. Bọn họ đều xem đối phương là trên chiến hữu, đồng chí thân thiết. Sau khi hai người rời đi, có một đám binh lính đến trước mặt cha Eunho. Bọn họ nhìn thấy thống đốc, chúng đã chết liền nghĩ ông ta là hung thủ giết thống đốc, khiến ông vẫn chưa kịp giải thích đã chết dưới nòng súng của binh lính. Kato với Jeon ở bên trong lễ đường bắt đầu cuộc chiến cuối cùng. Anh thấy thời gian không nhiều nữa, không định đánh tiếp, anh bắn vào bình hoa bên cạnh hắn nhưng thuốc nổ trong bình hoa không hề phản ứng. Vì tên Kato sớm đã biết tổng kế hoạch của anh, lấy thuốc nổ ra, thuốc nổ lan đến dưới chân Jeon rồi Kato nổ súng, vụ nổ lớn xảy ra. Nhưng cả hai vẫn sống sót. Hắn cùng đôi mắt đỏ quỷ dị dùng phép thuật cảnh cáo anh đừng hòng thay đổi Triều Tiên, cho dù Kato bị bắt, Triều Tiên cũng không được độc lập. Jeon phản bác tương lai Triều Tiên không những độc lập mà Nhật Bản cũng sẽ bại trận. Trong một khoảng thời gian Nhật Bản không thể treo cờ hát quốc ca, nhưng Kato chắc chắn không thể thấy được cảnh này vì hắn sắp mất mạng ở đây. Nói xong Jeon bật mốt cáo 9 đuôi triệu hồi sấm chớp. Khoảnh khắc đó Kato chỉ đành xin vĩnh biệt cụ. Thuộc hạ của hắn chạy tới bao vây Jeon thì Hongju liền cho đèn treo rơi đè lên hắn. Hongju ở lại yểm hộ đối phó đám tôm tép, bảo Jeon mau chớp lấy thời cơ quay về trước khi đi. Cô ôm lấy anh, cái ôm cho sự tạm biệt và chia ly. Jeon ngồi vào trong xe, bác sĩ Hu khởi động thì có một đám lính đuổi đến. Lúc này Mu Yang xuất hiện giúp Jeon bỏ chạy. Được hai người bạn thân mạnh vãi cả đạn hộ giá thì còn gì bằng. Jeon cũng có thể yên tâm rời đi. Mu Yang vẫn chưa chết là nhờ thần tài giúp anh. Sau khi Mu Yang chết, chòm sao bắt đầu thần tài để lại trên tay Jeon bắt đầu phát sáng. Thần tài hiện lên thực hiện lời hứa gọi hồn Mu Yang nên Mu Yang mới chết đi sống lại. Jeon đến chỗ bà ta núi Pa để chuẩn bị quay về. Người tiếc duy nhất của anh là không kịp tạm biệt Lee Giang. Anh lưu luyến đi vào cánh cổng địa ngục và Lee Giang kịp thời chạy đến. Anh nói với Jeon mình đã thắng trận đấu này, sau này cho dù Jeon không có ở đây anh cũng có thể một mình đương đầu. Hai anh em ôm nhau, Lee Jeon đem theo viên đá bảo vệ cùng bác sĩ Gu đi vào cánh cổng. Khi Lee Jeon rời đi, Mu Yang muốn quay về là bản thân trước kia cho đến khi thế gian này không còn kẻ địch cần anh tiêu diệt nữa. Hongju quay về Mizon gác, sự yên lặng bao trùm làm cô không quen. Trước khi Jeon đi, anh còn học thêu thùa từ các kỹ nữ nơi đây để làm khăn tay khắc tên tặng cho Hongju. Anh còn tự viết một lá thư kể lại những kỷ niệm khi nhỏ cùng nhau vui đùa và nói rõ tình cảm của mình đối với cô. Cô đọc xong cũng yên tâm và buông bỏ. Dần dần cuộc sống của mọi người trở lại bình thường. Hongju tặng cô chủ tiệm may một vali vàng để viện trợ cho chiến tranh. Các cô gái ở Mizon gác bắt đầu học đi đường quyền để chuẩn bị cho chiến tranh sắp tới. Lee Jeon ở thời đại này trở thành vị khách mới của Mizon gác, luôn gây sự làm trò với Lee Giang như thường ngày, nhưng lần này còn có thêm cả cô người cá xinh đẹp ở bên em trai mình nữa. Tình bạn của hội Tam Kê vẫn thắm thiết như ban đầu. Tối nay ba bọn họ kề vai sát cánh chiến đấu bên nhau. Mục tiêu lần này của họ chính là thống đốc mới nhận chức. Lee Jeon quay về năm 2023 ngay lập tức cầm dù đỏ đi đón người yêu. Hai người ôm nhau thật chặt dưới cơn mưa ngâu. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.